Team Thanh Hằng 5,5, Team Hồ Ngọc Hà 6, Team Hương Giang 6,3 và Team Lan Khuê 5. Chị Hương Giang đã vào vòng loại. Hương Giang ngay lập tức phải cho tôi biết cái tên mà bạn sẽ chọn là team an toàn trong tối hôm nay. Lan Khuê. Chiến thắng đầu tiên của team Super Mentor Hương Giang cùng một màn loại trừ không thể căng thẳng hơn khi 2 tập liên tiếp Super Mentor Hồ Ngọc Hà phải chia tay cùng lúc 2 người mẫu. Và sự lựa chọn của chị ngày hôm nay là Thanh Tuyền. Hoàng Yến. Giai đoạn 1 của The New Mentor đã khép lại với sự ra về của người mẫu Thanh Tuyền và Hoàng Yến. Tập 5 là chặng mở đầu cho giai đoạn 2 của The New Mentor. Liệu các Super Mentor sẽ tung ra những chiêu thức gì và dẫn dắt các người mẫu của mình như thế nào để chinh phục những thử thách ngày càng nâng cấp nhằm tiến gần hơn với ngôi vị cao nhất của chương trình? Vậy thì ngày hôm nay chiến thắng thuộc về Cảm ơn nhà tài trợ công nghệ và phong cách Samsung Galaxy Z Flip 5 nhập hội linh hoạt để đồng hành cùng chương trình. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với tập 5 của The New Mentor Người mẫu toàn năng 2023. Và có mặt ở đây với tôi chính là top 18 người mẫu xuất sắc nhất của chúng ta. Sau cái giai đoạn 1 đó là 4 tập đầu tiên thì Phương cảm thấy mình có tiến bộ hơn. Mình nhận biết được điểm mạnh, điểm yếu của mình ở đâu, hình thể của mình xấu ở chỗ nào, đặt để ở chỗ nào cho đúng. Em đã suy nghĩ nhiều hơn về việc rằng là em muốn trở thành người chiến thắng hay là để lấy thêm nhiều kinh nghiệm. Trước khi được biết là ngày hôm nay chúng ta sẽ làm gì và giai đoạn 2 sẽ có những gì trong đó, tôi muốn hỏi thử các bạn xem coi là cái thời gian vừa qua chúng Huyền Thanh, không biết là bạn đã có cái sự chuẩn bị gì cho giai đoạn 2 của chặng hành trình này? Ở tập 2, tập 3 thì em thấy là cái tinh thần của em nó đang chưa có được phát triển một cách mạnh mẽ. Đã có một lần vào vòng loại thì cái cảm xúc của em lúc đó em cảm thấy là mình phải cố gắng nhiều hơn nữa và mình phải thật sự bùng nổ hơn nữa. Ở chặng 2 của The New Mentor, chúng tôi còn mong muốn tìm kiếm cái mà chúng tôi gọi là mentorship, có nghĩa là cái kỹ năng của một mentor, của một người mẫu toàn năng. Chúng tôi sẽ không chỉ đưa ra các hoạt động liên quan tới nghề người mẫu mà chúng tôi sẽ còn đòi hỏi cái tính tư duy, cái tính lãnh đạo tìm kiếm ở trong con người của tất cả các người mẫu tham gia cùng với mình. Đó là điều mà Châu cũng như là tất cả mọi người đang chờ đón ở giai đoạn 2. Bởi vì là Châu còn rất là trẻ nên Châu cũng chưa có cơ hội được làm mentor cũng như chưa có cơ hội được thử sức khả năng lãnh đạo của mình. Và tất nhiên để mở đầu cho giai đoạn 2 này cũng như để chia sẻ cho tất cả các bạn về tư duy của một mentor, sẽ không ai phù hợp hơn Super Mentor siêu mẫu Thanh Hằng.
Trong không gian cực kỳ sang trọng của Audi và sự xuất hiện của Super Mentor Thanh Hằng, mình cảm thấy được một cái năng lượng match với nhau, đẳng cấp của một siêu mẫu chân dài miên man. Chào em. Dạ em chào chị. Mấy hôm gặp lại ai cũng đẹp hơn ha. Chị nghĩ là với những thử thách tiếp theo thì chúng ta cứ giữ tinh thần này mà chiến đấu thật là tốt nhất nha. Thường chúng ta đến với những buổi chụp hình á, chúng ta sẽ tìm hiểu trước thông tin. Nhưng mà đây là một cái chương trình thì các bạn đến đây, các bạn chưa biết gì cả. Các bạn phải thích nghi và nắm bắt thật nhanh không gian ở đây ra sao để các bạn tư duy và bắt đầu làm việc như thế nào. Hôm nay sẽ là buổi chụp hình với xe Audi. Xe điện Audi Phương đã từng thấy rồi nhưng mà Phương chưa được trực tiếp đụng vào xe. Phương cảm thấy một dòng xe rất là năng động, trẻ trung nhưng cũng không kém phần trang trọng. Trời ơi, kiểu lần đầu mình chạm lên chiếc xe đó mọi người, sướng. Quan sát chiếc xe này, đâu là cái mục tiêu mà chúng ta sẽ cần lấy và chúng ta cảm nhận bộ trang phục chúng ta hôm nay sẽ như thế nào. Với cái outfit và makeup, layout tóc như hôm nay thì Vân cũng sẽ đoán được một phần nó sẽ liên quan một chút tới sexy. Và bạn diễn của mình sẽ ra sao? Các bạn cũng phải nắm bắt là bạn diễn của mình để có những cái posing nó đẹp nhất. Trang hơi bất ngờ một xíu tại vì trước giờ là chỉ có tập luyện trong team, mình chụp hình trong team cũng như là mình làm việc cá nhân thôi. Thì có thể là động vật, nhưng mà không thể nào động vật có thể đợi trong xe một cách kiên nhẫn như vậy được. Tiến cảm thấy là siêu mẫu Thanh Hằng đang rất là có nhu cầu muốn được thị phạm cho các bạn, cho nên là sẽ có một cái khách mời hết sức đặc biệt và cũng sẽ là thành viên ban giám khảo của chúng ta trong hoạt động này. Xin trân trọng giới thiệu DJ diễn viên người mẫu Ma Sum đến từ Thái Lan. Không đoán trước được tại vì trong chương trình có rất là nhiều điều bất ngờ. This is the first time you have ever seen our top 18 models here. Yes. First of all, I have to say you guys look amazing today. Really, so good. This is different show, more than like a model competition. This is like about mentor. So I came with a high expectation. And you are going to act with our super mentor here in front of them. Okay? Yeah. Okay. Let's do it. Let's begin. Bring it on. Đỉnh của job, ngon xuất sắc, bá trái bờ chét. So cute. She's so cute. Something like that. Okay, thank you so much. Yes. Xin mời tất cả các người mẫu của chúng ta sẽ di chuyển ra phía sau, bởi vì các bạn sẽ được nhìn ngắm những người bạn diễn của mình ở trong chiếc xe Audi sau lưng các bạn. Khi các thí sinh tách ra và cái màn được vén xuống, wow, thử thách này cũng hơi gay gò nha. Đây chính là những vị khách mời đặc biệt và cũng sẽ là những người bạn diễn của các bạn trong hoạt động lần này của Comprehensive Area. Một dàn bạn diễn rất là đẹp trai. Cái này cũng là cái mà làm cho chị em phấn khích. Xin trân trọng giới thiệu người mẫu Xuân Thắng, người mẫu Hữu Long, người mẫu quốc tế Luigi và Mr. International 2017 Lee Seung Hwan. Khi mà mình diễn với nam thực sự cũng dễ nhưng mà cũng khó, đó là mình phải có sự tương tác nhưng mình cũng phải tiết chế và không để nó đi quá xa. Và bây giờ xin mời các bạn sẽ tiến lên đây để nhận một phong bì từ Mr. Ma Sum và một phong bì từ siêu mẫu Thanh Hằng. Wow. Chọn đi nào. Rồi chọn tới màu trắng. Good luck, ladies. Good luck. Good luck. Nhận xong về chỗ. Và bây giờ sẽ là lúc các bạn mở phong bì ra. Trong phong bì màu đen mà các bạn nhận từ siêu mẫu Thanh Hằng sẽ quyết định bạn diễn của các bạn là ai. Và trong phong bì màu trắng sẽ quyết định vị trí mà các bạn sẽ thực hiện photoshoot. Má ơi, móng tay, trời đất ơi, chấn động như chàng. Bây giờ mình bắt đầu tư duy rồi mình sẽ làm gì ở trong xe hay ngoài xe và bạn diễn của mình là ai. Đó, thời gian này là quan sát nè. Chúng tôi sẽ không chỉ chấm trên cái bức ảnh mà chúng tôi nhận được, mà trong đó sẽ còn là quá trình
các bạn tương tác với bạn diễn như thế nào, cái cách các bạn sắp xếp và sử dụng thời gian ra sao. Bởi vì như tôi đã chia sẻ từ đầu, ở trong giai đoạn 2 của chặng đường tìm kiếm The New Mentor 2023, chúng tôi sẽ đề cao mentorship, những kỹ năng bên ngoài và vượt xa hơn của một người mẫu thông thường. Khá là lo, tại vì đây là lần đầu tiên mà có một thử thách chính bản thân mình phải direct một người bạn diễn. Bây giờ sẽ là lúc mà chúng ta chuẩn bị cho hoạt động của Comprehensive Area, hoạt động photoshoot với Audi. Comprehensive Area đã bước đến giai đoạn thứ 2 với độ khó nâng cao và đòi hỏi kỹ năng lãnh đạo nhiều hơn từ các người mẫu trong vai trò là một mentor. Các người mẫu sẽ phải thực hiện bộ ảnh mang tên The Power of the Curve nằm trong bộ sưu tập The Legacy of the New Mentor. Ngoài việc phải tư duy về cách posing nhằm thể hiện sự sang trọng của thương hiệu xe Audi, các người mẫu còn phải phối hợp với bạn diễn nam và điều phối set chụp để tạo ra bức ảnh đẹp nhất. Xin chào mừng tất cả các bạn đến với phần hoạt động photoshoot của Comprehensive Area. Vị trí mà các bạn rút thăm được trong xe hay ngoài xe sẽ là vị trí bắt buộc đối với bạn diễn, và người mẫu của chúng ta sẽ tự do linh hoạt trong việc lựa chọn vị trí và posing của mình. Và thành phần ban giám khảo đối với hoạt động này sẽ bao gồm Super Mentor, siêu mẫu Thanh Hằng, DJ diễn viên người mẫu Masum đến từ Thái Lan, và tôi host Diệp Sĩ Tiến. Hôm nay thì tất nhiên cũng sẽ là một cái hoạt động tương đối đặc biệt, cho nên tôi cũng mời đến đây cả 3 vị Super Mentor còn lại. 3 vị sẽ ngồi ở đây quan sát và có thể trao đổi cùng nhau, nhưng sẽ tuyệt đối không được nhắc nhở các người mẫu đang thực hiện hoạt động này. Và bây giờ sẽ là phần thực hiện hoạt động photoshoot với thương hiệu Audi và sự hỗ trợ của nhiếp ảnh gia Nguyễn Anh Hào. Xin mời người mẫu đầu tiên, người mẫu Lâm Châu cùng với khách mời đặc biệt, siêu mẫu Hữu Long. Anh Long ơi, em muốn anh mở cái cửa xe này ạ, kiểu chống tay lên trên xe và nhìn, bởi vì em sẽ tự làm một cái dáng động ở trên. Okay. Anh Hào ơi, em muốn một cái góc to, đó chính là em sẽ đứng ở phần phía bên này và sẽ thấy được cả cái logo của xe cũng như là cả cái cái sạc điện. Vào tết mình có chút bối rối, nhưng mà sau vài phút đầu thì Châu đã lấy lại cái năng lượng của mình. Châu ơi, cần coi lại cái bố cục của em nha. Hiện tại em quá tách cái xe xa quá đó, xong rồi bị dướng mọi thứ xung quanh và người em đang bị ngắn lại. Và đừng có quên lông phía sau nha. Lâu lâu cảm xúc người ta cũng bị trôi đó, em phải kéo người ta lại. Anh Hữu Long thì tỏa ra một cái năng lượng là sexy, ngầu. Thế nên là em đã muốn anh Hữu Long tạo những cái dáng ở bên cánh cửa của ô tô này, đằng sau khi cầm một cái sạc xe điện. You have to sell the car, not the jacket. I don't see the car right now. Yes, sure. Còn 10 giây. Yes, and don't forget the connection with the male model. Châu nghĩ rằng hôm nay là Châu sẽ có những cái bức ảnh mong là đẹp và tốt với anh Hữu Long. Em muốn là em với anh cùng tương tác và cùng đồng hành cùng với Audi. Sẽ gần nhau luôn hả? Dạ vâng. Anh nghĩ là mình lấy đây ạ. Mình lấy cái phần logo này trước đi. 1, 2, 3. Em nhìn cái bố cục xem chân để nào, ok không? Don't forget to sell the car. Cái logo một xíu. Mình đang giới thiệu xe đó nha em. Dạ vâng. 2, 3. Rồi em nói gì? Anh sang đây, anh là của tôi. 1, 2, 3. Anh có thể nằm xuống được không? Ok. Yeah. Tức là em muốn dạng kiểu như là anh là bad boy, anh mới phụ tình em, thì xong em muốn kiểu dạng như là anh mới phụ tình em thì em sẽ đi con xe này, sau đó em sẽ hành hạ anh, kiểu dạng như vậy. Hành hạ? Trời, cái gì vậy? Hành hạ. Muốn thể hiện sự tự do cũng như là nữ quyền của một người phụ nữ. Em có thể chạm chân lên người anh được. Ok, em cứ để đi. Rồi, nữ quyền. Em nghĩ rằng là dòng xe Audi sẽ đem lại cho em sự tự do trong tình yêu, sự tự do trong cuộc sống. Không việc gì phải khóc cả khi mình có một con Audi đẹp như vậy. Tội nghiệp ghê. Của Thanh Long. Đừng có ghét chân lên người được không? Sang trọng, sang trọng, sang trọng. Cái gì quan trọng thì mình phải nhắc đến 3 lần nha Bảo Ngọc. Em nhớ sơ cái hình để em coi cái tinh thần, coi em cảm nhận coi nó có ổn với những gì em cảm nhận ở đây không nha. Tuy rằng là mình có idea khá là hay, nhưng mà nếu như mà mình không làm nó một cách cẩn thận thì nó sẽ không hiệu quả. Sáng tạo nhưng vẫn bán được xe Audi như em. Em lấy cái logo ở trên này một dáng đi.
Thế thì anh có muốn nằm xuống đây không? Nha, anh ngồi đây. Trời Em để lên vai anh được không? Oh my god! Tuy rằng em nói với bản thân rằng là phải luôn bình tĩnh, nhưng mà cơ thể của em thì nóng hừng hực rồi. Thắng ơi, em còn uống nước không? Đang thấy hơi mệt nha. Mỗi model là có cái tính cách riêng của người Em ta. là ngày hôm nay tôi đứng lớp. Tại tới Tường Vân thi mà Giang. Ủa vậy hả? Cho nên chị Hằng phải nhắc thôi. Có thực sự là công tâm không? Công chứ, không ai công bằng chị. Chào em, chị là Kim Phương. Thì chị muốn em đứng ở bên này với chị này, nảy số trong đầu và đi ra nói ngắn gọn thôi. Giống như một cặp tình nhân trẻ, em là trai trẻ tán và chị già. Bạn Thắng đang có một cái khuôn mặt rất là baby face thì mình nghĩ tới ngay là phi công lái máy bay bà già. Stylist á. Cái này mình hạ cửa xe xuống được không chị? Hạ kiến hay sao? Cho bạn nam đút đầu vô cái kiến á chị. Để em tự nói với bạn nam. Bấm cái nút bạn mất thời gian. Kìa, xông vô luôn kìa. Người ta đứng lớp đó. Come on, girls! 1 phút trôi qua rồi đó nha em. Em gần lại chị một tí xíu và nhìn chị ha. Đẹp á, nhưng mà phải đổi góc để thấy ekip. Ngay lập tức thì Phương đã đổi sang một cái góc chụp khác, chứ không còn lì lợm ở ngay đó nữa. Đó, vô rồi đó. It's you a team, right? Yeah. You help a lot. No. I can feel. Oh, okay. She's angry at me. Okay, calm down, baby. Calm down. Em được mở cái cánh xe ra đúng không ạ? Tự nhiên. Okay, getting better. Better. At the door and looking at me. Yes. Check. So now you stand here. Just like open the door and walk out and stand at me, okay? Yeah. This position make her look like smaller. Sorry, Marcel, my leg is not good. Maybe Okay. you will. Stand here. Yeah. You stand here. Sit here. Yeah. Can you? Yeah. Thank you. Connect with me. Thank you. Your face is so pretty, but your energy is so coming down. So up, more up, please. Can you sit here? The light under the car. Sit here. Anh lấy cho em xuyên qua đây nhá. Đợi em xem hình check hình ạ. Mất cái logo của em rồi. Anh ngửa máy lên một xíu cho em nhá. Okay, now. Yes. Wow. Ok. Nha. Bạn diễn hiền quá. Trời ơi. I love her job. Bạn không như vẻ bề ngoài. Và Trang phải chủ động làm mọi thứ. Tiếp theo sẽ là nhóm các người mẫu khách mời hỗ trợ bắt buộc phải ở trong xe. Em muốn anh ngồi đâu? Em với anh là kiểu chụp theo kiểu bad boy với bad girl. Rồi, bad boy, bad girl. Bad boy, bad girl. Anh Hữu Long là kiểu một người anh mà đi diễn rất là nhiều, nên là hai anh em cũng dễ tương tác với nhau. Đây mình đóng này lại được không? Xong rồi anh lú đầu ra. Đóng như nào? Đóng cái xe, cái nắp này lại nè. Đúng rồi.
đầu ra. Kiểu hai đứa mình là kiểu đang yêu nhau. Nhưng mà sẽ chỉ thấy mỗi cái đầu của anh thôi, sẽ không có đẹp đâu. Không đẹp hả? Đâu anh thử chồm ra, đưa hai cái tay ra ngoài coi. Đầu tay luôn. Em phải đứng cái dáng nó làm sao nó sexy hơn xíu, cong hơn đi. Ảnh chủ động rất là nhiều, mình không cần phải chỉnh góc mặt hay là nhắc nhở Vĩnh nhiều mà ảnh còn giúp đỡ mình nữa. Nó không có ra cái tấm hình thời trang nha. Rồi biểu cảm sao nè? It's like paparazzi picture. Wow, okay. Chụp trong xe hầu như không có hình luôn. Không, góc này chưa đẹp. Góc hồi nãy bạn lấy đẹp hơn. Anh Hào ơi. Qua bà anh qua bên này, bà anh photo bên này. Xích bên này. Em diễn đi, em diễn em máy đi. Là Long đi thi hay là Ngân đi thi? Ngân cũng có cái chủ ý của mình, cũng như là mình nói sơ sơ cho anh Long rồi, kiểu hai anh em có thể hỗ trợ qua lại chứ không hẳn là anh Long lead mình. Hiện tại là tối thui ở trong. 20 giây. Không nói mình cũng rất là tức vì mình nhìn thấy rõ ràng vấn đề của các bạn. Không có thấy cái gì trong xe hết trơn. Nếu em chọn bố cục này phải thấy được cái logo. Thôi xong rồi. Em muốn anh vào vai bad boy, fall in love với một người là em còn bad hơn cả anh. Ok. Cho em một góc từ mui xe, đánh về trước, lấy tiền cạnh là cái logo. What do you think? Chủ động hơn nha Giang, đề bài chỉ bắt buộc là người mẫu hỗ trợ phải ở trong xe thôi. Nếu em cảm thấy em trong xe khó quá em chủ động nha. Nhớ kiểm tra hình nha em. Cho em thêm một dáng nữa. Em đứng ở ngoài cũng được đó Giang. Anh cho em một góc từ đây, đổ về. The male model is the leader. He's a new mentor. Một người phải ở bên trong, một người bên ngoài, cho nên là cái tương tác nó hơi ít, cho nên là mình muốn là bạn có một cái kiểu ánh nhìn về mình kiểu trìu mến một xíu. Ví dụ em bắt từ cái góc này qua thì em có nhìn thấy các bạn trong xe không? Có, nhưng mà cái này bự lắm. Cái này bự lắm hả? Ok, em bấm cho chị một shot trước. Có 5 phút thôi cho nên là cái cảm nhận lúc mới đầu thì nó chưa có được rõ ràng. Chị thấy ổn. Em vô đây cho chị một góc này của bạn này với chị. Có bạn nào phụ bê cái can you help me? Yeah, sure. Còn 2 phút. Okay. Okay. I help you, so please give me a one shot, the best shot of you. This good, this good, this better. Khá là nhẹ nhõm và vui vẻ. Natural, more natural, like up, up, up. No, up, no, down. Yeah, okay, it's fine, it's fine. Không cần cầm quá đâu. Chloe ơi, đây là Audi, không phải là Chesney, please. Okay, they're having love in the car. When I was young, I did it too. Fine. Ở trong đầu mình nó đang rất là hỗn độn, nó quá nhiều thứ xảy ra. Em ơi, check the picture. When it's right, then change the position. This is... Mình tính toán quá nhiều và mình mong muốn quá nhiều, vô tình khiến tự mình làm khó bản thân mình. Good. Okay. Từ từ em muốn ngả cái ghế này ra, ngả kiểu gì được ạ? Ngả cái lưng này hả? Dạ em muốn ngả cái ghế này ra. Để em chỉnh này nè. Dạ. Bật lên bật xuống. Cái này là đẩy lên đẩy xuống. Yeah, we don't see the logo. And the male model, no head. And it's like for Halloween collection. Anh ơi, đổi góc cho em đi. Góc này có vẻ không ok lắm. Một là các bạn đứng ngoài mò và chỉ người khác chụp, nhưng đây các bạn vừa phải nhìn người khác và vừa phải hóa thân vào, dĩ nhiên nó là một công việc rất khó. Mất người mẫu nam. Kêu bạn người mẫu nam. Yes, hướng tới. Rồi, Đó. Rồi, ok. Mình lấy cái góc này phải làm sao lấy được cái đầu luôn nhá, với lại người mẫu nam luôn. And then reach your face out like you're looking at me. Yes. Ow. Mọi người có đang hơi lo lắng tí xíu cho sản phẩm, lo lắng cho Vân lỡ có tai nạn hay gì đó không? Chết rồi. Wow, wow. This is my car, guys. Em mạnh quá là thành xe của anh đó. Wow. Em ơi, mình có gợi cảm nhưng cái xe mình xe sang nha. Dạ. Cả quá trình thi The New Mentor thì Vân đã tiết chế rất là nhiều cái sự sexy của mình rồi đó mọi người. I want you to reach a little bit farther out so I can see you more.
I cannot anymore. One more time. Thua chiếc xe luôn á. Những cái bộ đồ outfit của Vân nó không có những cái kim loại cũng như không có những cái details gì mà nó có thể gây chày xước hoặc là ảnh hưởng tới xe. This is luxury band. This is too sexy. Em ơi, đang gợi cảm của em đưa cái mông nhiều quá. Mông nhiều quá à? It's too sexy. Xe sang. Bớt lại được đúng không? Yes. That is good. That is better. Chị sẽ hơi weird một chút xíu vậy, and a little bit crazy. Me. Okay. Can you open your jacket? Em có thể từng góc này được không? Look at me. Yeah. Đây, sang đây một chút xíu hả? Phun người một chút xíu, qua đầu gối giúp chị. Em có thể xích sang đây chút xíu. Thấy cái bánh xe chút xíu hơn nữa được không? Ok, I change the angle. Em có thể chụp từ trên xuống dưới giúp chị được không? Thấy cái đầu xe này hơn được không? Can you change it? Ok, faster. Có nhìn thấy anh ấy ở bên trong không? Why you keep your legs like right open? I don't understand. Is it? Yeah, you don't have a long leg, so please don't open it. Anh có thể đếm đến 2, 3 được không? 2, 3. Bạn nam ngồi phía sau không đẹp. Có cái tấm nào an toàn trước, thấy logo, thấy xe. Trời ơi, cái này là thử thách chính thức chết à. Rồi, chụp tấm ok coi. This is so good position. Maybe you start from there, the charger again. You go charge, you go charge. You go charge. Yeah, go charge. Come here. You go here. And do something like this from here. Like, yeah, something like, and show your body. Yeah. You tank your energy. This is the future car. Đếm giùm em với. 1, 2, 3. 2, 3. But it's not fair with the first contestant. You didn't say a word. I want to help because she's get lost. Em ơi, thật ra cái này nó cũng chưa có câu chuyện gì rõ ràng lắm đâu. Em xem thử đi nha. Check the picture. Em nhìn hình đi rồi em coi. Yeah, no story. Excuse me, can you change this? Decide quick. Sit here. Yeah, sit here. Your body is good. Nhi hy vọng rằng là mình và bạn mẫu nam sẽ có một bức hình có sự tương tác cao này. More power, leadership, leader. You lead everything here. This is your day. 50 giây thôi đó em. Cuối cùng mình cũng chỉ cần lấy một tấm hình thiệt đẹp thôi, cho nên đừng có thay đổi quá nhiều. My nghĩ là My nên chủ động nhiều hơn. Tại vì dù sao thì đây là bài thi của My. 5, 4, 3, 2, 1, hết giờ. Ok, cảm ơn em. Thank you so much, Mr. Hoàng. Thank you so much. Thank you, 감사합니다. Xin cảm ơn tất cả các người mẫu đã vừa thực hiện xong hoạt động photoshoot. Và bây giờ sẽ là thời gian mà ban giám khảo lựa chọn và công bố kết quả của hoạt động này. Chào mừng tất cả các bạn đến với phần nhận xét và công bố kết quả. Tiến muốn mời ba vị Super Mentor sẽ cho một số cái ý kiến trước khi ban giám khảo sẽ công bố kết quả. Xin mời Super Mentor Hương Giang. Các cái thử thách sau này có vẻ như là nó sẽ thiên về những cái kỹ năng của một mentor nhiều hơn là kỹ năng của một người mẫu. Thế cho nên là có những sự lúng túng. Hy vọng rằng là mọi người sẽ tốt hơn nữa ở thử thách sau. Và hãy nhớ rằng là một mentor, bọn em phải nhìn mọi thứ ở một cái khía cạnh nó rộng hơn. Quá trình tuy mọi người nhìn thấy và đánh giá nhưng mà cái kết quả cuối cùng vẫn dựa trên thành phẩm. Cho nên chị muốn tất cả mọi người nhớ rằng trong những cái thời gian rất là ngắn ngủi mà mình có, thì đầu tiên mình phải có cho mình những cái dáng an toàn và đẹp trước. Chắc chắn là có hình rồi thì mình mới bắt đầu sáng tạo và phát triển thêm. Khi mà mình chưa cảm được cái khung cảnh xung quanh, chưa hiểu được bạn diễn thì mọi người đã nhào vô bắt đầu thử những cái dáng khó rồi, thì điều đó cho thấy 100% những cái tấm hình của các bạn đều fail hết. Kiểu biết mình là không có hình rồi đó. Tại vì trong quá trình mình thực hiện như thế nào thì mình là người rõ nhất. Các bạn biết không, đứng ngay tại nơi đây để hỏi tất cả mọi người đây ai xinh đẹp, mỗi người sẽ có một ý kiến. Nhưng để hỏi từ nãy đến giờ ai là người có tư duy và sự thông minh nhất thì chắc chắn tất cả mọi người chỉ có một câu trả lời. Càng ngày chắc có lẽ là các bạn cần phải hiểu rõ được cái tiêu chí cuộc thi, đó chính là The New Mentor. Vậy thì các bạn nếu muốn thành công á là cần cái này nữa. Các bạn phải tinh tế từng chi tiết để nó ra được một cái tổng thể đẹp. Thì qua tập này
hay là những thử thách tiếp theo, hãy để ý từ những điều nhỏ nhất và hy vọng các bạn sẽ rút kinh nghiệm từ những tập sau. Tập 4 cũng khá là khắc nghiệt cho team Hồ Ngọc Hà, cho nên đến tập 5 khi được nhìn thấy chị Hà ngồi ở đó rất là ủng hộ tinh thần cho mình nhiều. Đại diện của từng thành phần trong ban giám khảo ngày hôm nay sẽ đưa ra cái nhận xét chung về cái phần thực hiện thử thách của các bạn, cũng như là một cái tên mà người đó sẽ pick ra nằm trong bottom 3 của hôm nay trước nhé. I have a question for you guys first. Who is happy with your job today? Raise your hand. Em giơ tay là bởi vì rằng là em đã làm hết sức mình rồi và em cũng đã thử những cái suy nghĩ mới của mình. And who is not happy? Mình cũng tự nhận thấy được cái sự lúng túng ở trong cái phần thi của mình. That is very hard to find a good picture of all of you. Your mindset is like you're coming here like a model, but we just want to have a mentor. Sometimes when I try to give them an advice like, hey, please control your picture, look at the picture, and they didn't listen to me. It's a little bit like angry inside, like why you don't listen to me? It's very hard to tell, but I want to be honest. I fly over from Bangkok to come to Vietnam. My expectation is very high, but you give me like a little bit low quality. It's a little bit sad for me. They cannot compare about modeling and mentoring. This is difficult and this is different thing. So most of them so-so for me. I will announce the bottom. Cao Ngân. Vừa tiếc nuối nè, mà vừa cảm thấy có lỗi với bản thân cũng như là có lỗi với những người mà luôn ủng hộ mình. Trong cái quá trình em thi á, chưa có chủ động được cái phần mà test ánh sáng đèn. Mình không test được đèn á thì chụp nó sẽ không có một bức hình nào hết. Rất hài lòng về bản thân mình, nhưng mà xuống tới mà kiểu mà bottom 3 á, buồn chứ. Tại vì rõ ràng là mình cũng là một người mẫu chuyên nghiệp. You know what? You got a beautiful body, like a long legs with long arms and long shoulder. You don't communicate your mindset with your body. It seems for me like everything is fake from you. I really want to know you and see the real you. Ảnh nhận xét đúng đó. Ngân sẽ cố gắng hoàn thành tốt phần thử thách sắp tới. Điều đầu tiên mình phải hiểu được là cái thương hiệu của mình là gì. Là Audi, là sự sang trọng ở trong đó. Không nói về chuyện xấu đẹp, nhưng mà có những bạn đi sai cái chủ đề luôn. Bảo Ngọc, em sai concept, em sai cái định hướng của Audi hoàn toàn. Em không có quá bất ngờ. Bạn hiểu sai về concept thôi, chứ còn về việc diễn xuất hay là những cái bức ảnh cho ra thì đều rất là đẹp. Em định dạng một cái hướng khác, hình ảnh khác, với những cái posing là nó hơi bị nhạy cảm quá. Nếu mà có sự hướng dẫn của Super Mentor thì Khuê nghĩ rằng bạn sẽ đánh giá đúng được concept. Hiện tại thì em chỉ có thể nhìn được một góc nhỏ thôi. Đấy cũng là lý do tại sao em đến đây để học hỏi. Cái thử thách của mình á, nó đã được up level hơn các thử thách trước. Thứ nhất là các bạn sẽ phải tương tác với một bạn diễn hoàn toàn mới. Các bạn phải tự mình cảm nhận, phân tích đề, phân tích tình hình và đưa ra cái chiến lược để mà sử dụng 5 phút đó. Và đặc biệt các bạn thấy là hôm nay các bạn được xem monitor. Vậy thì bao nhiêu bạn đã biết tận dụng cái điều này? Vậy nếu các bạn hơi chủ quan một xíu, các bạn không có chịu kiểm soát kỹ cái phần monitor thì nó là một trong các thiệt thòi của các bạn. Và đó là lý do tại sao mà có những bạn hôm nay trên set Tiến nhìn thấy rất tốt, nhưng lại phải nằm trong bottom 3 của ngày hôm nay bởi vì không lựa được một tấm nào luôn. Sinh của tụi em trong xuyên suốt quá trình thi một họ đánh đổ sông đổ biển hết. Và đó là cái bài học đầu tiên của giai đoạn 2 mà anh muốn tụi em phải học được. Lùi lại một bước của mình lần này nó sẽ là một bài học. Khi mà mình đã đi xuống rồi thì cái đường đi của mình thì chỉ có thể là đi lên được thôi. Cái vai trò của một mentor là các bạn phải là cái người phân tích được cái đề nó đúng. Ngày hôm nay thật ra Bảo Ngọc không phải là em chụp hình xấu hoặc là em không có kỹ năng người mẫu, mà em phân tích đề sai. Thì cái vấn đề của em hôm nay em không yếu ở kỹ năng người mẫu,
mà em yếu ở cái kỹ năng phân tích và cảm thụ cái đề bài cũng như cái thương hiệu. Còn đối với Cao Ngân cũng là một cái vấn đề của một mentor cần phải biết, đó là gì? Và hôm nay em fail là bởi vì em không đủ nhanh nhạy. Nếu như em biết được rằng là ở trong xe của em ánh sáng lúc đó không ổn, đề thi chỉ yêu cầu bạn nam ở trong xe thôi, tại sao em không nhảy ra ngoài? Vậy thì hôm nay cũng không phải em yếu kỹ năng người mẫu, mà em yếu cái sự ứng biến. Anh sẽ đại diện cho ban giám khảo công bố 3 bạn cũng như 3 bức hình nằm trong top 3 của ngày hôm nay. Nhưng cái top 3 này chưa sắp xếp thứ tự, tụi anh sẽ phải ngồi đây và vote cho tụi em biết ai là top 1 của ngày hôm nay và lý do tại sao. Xin mời hình của Ngọc Ánh. Rất là vui và cảm thấy rất là cũng có một chút may mắn nữa. Một lần nữa bước vào top 3 thì Ngọc Ánh đúng là chiến thần của Comprehensive Area. Tiếp theo xin mời hình ảnh của Kim Phương. Tập 3, tập 4 thì mình an toàn, đến hiện tại mình đã được vô top rồi. Cuối cùng là hình ảnh của Như Vân. Điều duy nhất mà tập 4 vừa rồi đã mang đến cho Vân đó là cái tinh thần máu chiến. Vân thì có một cái mặt khá là sang, quyến rũ, nhìn nghĩa là nhìn vào đã khá là hút rồi. Bây giờ ban giám khảo sẽ đưa ra cái lựa chọn của mình về top 1 của ngày hôm nay. For me, top 1 would be cái body của mình ra biểu cảm bắt đầu nó mềm mại và đa dạng hơn. Vỗ tay cho Kim Phương khi mà đã rất nhiều lần vào trong bottom, nhưng mà hôm nay thì Kim Phương đã có một cái sự bứt phá. Nhưng mà sự liên kết và chỉ huy chỉ đạo các bạn diễn ở xung quanh của mình á thì là Phương chưa làm thực sự tốt. Điều đó làm cho mình phải cố gắng để mình tập luyện thêm, thể hiện điều đó tốt hơn ở những cái tập sau. Ở Vân á là chị thấy trước đây là Vân quá sexy, thì chị đã muốn là Vân tiết chế hơn một chút nữa, nâng cái sự sang trọng nó lên nhiều hơn, cũng giống như khả năng lead của em đối với bạn diễn, tạo ra một bức hình mà chị cảm thấy rất là đẹp, và chị sẽ vẫn vote cho Vân với thứ tự thứ nhất ngày hôm nay. Cái tấm của Ánh thì là bởi vì là Ánh đẹp sẵn rồi và Ánh cũng có kỹ năng rồi, nhưng mà cái tấm của Ánh hơi an toàn tí, và thật sự cái sức hút nó không bằng hai tấm này. Nếu như hôm nay mà vote cho tấm hình thôi nha, thì anh thích tấm hình của bạn Phương hơn. Nhưng ở cái giai đoạn 2 này là cái giai đoạn mà anh muốn nhấn mạnh vào mentorship, thì rõ ràng điều đó Như Vân thể hiện tốt hơn. Thì với hai tấm này á, tấm nào cũng còn lỗi nha. Mấy bạn để ý kỹ, dưới chiếc xe của bạn Phương còn dính cái đèn. Tấm của Như Vân thì nó đang bị lọt thởm ở một cái không gian quá lớn, tại vì cái khung lấy hơi lớn một tí. Khi mà sử dụng hình để quảng cáo thì tất nhiên người ta sẽ phải xử lý lại nữa. Nhưng ý anh nói là cả hai cái tấm ảnh nó đều sẽ còn một chút cái vấn đề, nhưng mà với 5 phút và phải bao quát hết tất cả mọi thứ thì các bạn làm như vậy đã là quá tốt rồi. Vì phần mình mentor chưa tốt mà thua thì mình phải xem lại bản thân mình. Mình đã đi dạy rồi, đi hướng dẫn người này người kia rồi, tại sao vô đây mình lại bị như thế? Và bây giờ sau khi đã có kết quả top 1 của hoạt động ở Comprehensive Area rồi, thì chúng ta sẽ đi vào cái hoạt động của Proving Area. Ngày hôm nay, hoạt động tiếp theo của các bạn ở Proving Area sẽ là tạo ra một video viral short content với sản phẩm Samsung Galaxy Z Flip 5. Đề bài này khá là khó, video nó khác ảnh rất là nhiều, cần một cái sự đồng điệu giữa tất cả các nhân vật với nhau và cùng phải ăn khớp vào đúng một nhịp. The New Mentor 2023 của chúng ta sẽ tạo ra một cái sân khấu lớn để đưa hình ảnh và hoạt động của các nhóm cộng đồng văn hóa nhỏ của Gen Z đến gần hơn với khán giả.
thì các bạn cũng sẽ là đại diện cho những cái cộng đồng này. Ví dụ như là cộng đồng nghệ thuật đường phố, cộng đồng làm thời trang, cộng đồng mê art, hoặc là thậm chí là cộng đồng drag queen. Và Samsung Galaxy Z Flip 5 sẽ thấy hình ảnh và vai trò của mình trong các nhóm cộng đồng này. Và cái điều đặc biệt nhất của ngày hôm nay đó là chúng ta sẽ ghép hai team lại với nhau để tạo thành một đội thi. Luật chơi mới của tập 5 này gây bất ngờ không chỉ cho Riêng Khuê mà tất cả mọi người, bởi vì những khó khăn này lại nhân lên gấp đôi khi mà số lượng các thí sinh trong một team sẽ được nhân lên khi mà có sự ghép cặp như thế này. Với chiến thắng của Như Vân, Super Mentor Hồ Ngọc Hà sẽ được đặt quyền quyết định lựa chọn bắt cặp với team nào. Chắc chắn là không phải Hương Giang rồi đó. Hiểu luôn. Biết cặp nào luôn. Bắt cặp với Hương Giang thì chỉ có mà banh cái viral clip. Tôi muốn ghép đội với chị Hà Hồ 6 đấu với 12. Coi cái đội kia làm như thế nào. Với cái thử thách khó như thế này thì Hà lại rất vinh dự và mong muốn được xem những người mẹ đông con xoay sở cái cuộc thi này như thế nào. Chơi mà có thiệt rồi Giang ơi. Xin chúc mừng Lan Khuê và Hương Giang. Còn Hà xin lựa chọn đội của Thanh Hằng. Không có bất ngờ gì về quyết định này của Super Mentor Hồ Ngọc Hà. Tất cả các Super Mentor của chương trình đều là những người rất là thông minh, những người rất là khôn ngoan. Và Khuê cho là đây là một sự lựa chọn khôn ngoan nhất ở cái thời điểm hiện tại. Trời ơi, 6 cộng 6 bằng 1 con giáp. Mỗi một đội lớn như vậy sẽ chỉ có duy nhất một new mentor mà thôi. Và chính vì vậy hai Super Mentor sẽ phải thảo luận để đưa ra quyết định là người mẫu nào sẽ đóng vai trò là new mentor trong cái hoạt động chính thức của Moving Area này. Có 4 khu vực để chúng ta quay viral clip. Mỗi một khu vực như vậy chúng ta chỉ quay one shot mà thôi. Thì khu vực số 4 sẽ là nơi của new mentor chịu trách nhiệm. Thuận lợi ở cái thử thách lần này là mình có đủ người để mình dàn trải ra các phòng. Nhưng khó khăn ở đây là làm sao có thể connect được các bạn với nhau. Chúng tôi không giới hạn số lần quay của các Super Mentor ở 3 khu vực đầu tiên. Nhưng ở khu vực cuối cùng của New Mentor, các bạn chỉ được quay 3 lần duy nhất. Nhiệm vụ của New Mentor ở tập này là rất nặng. Bây giờ cho hỏi là quá trình thực hiện thì trong bao nhiêu lâu? Tổng thời gian của chúng ta sẽ có là 45 phút. Và một cái viral clip cuối cùng edit là trong bao nhiêu giây? Edit lại cuối cùng sẽ còn là không quá 60 giây. Càng ngắn càng phải chất lượng và càng phải căn co từng góc một. Rồi thì bây giờ sẽ là lúc mà các Super Mentor cùng một cặp sẽ cho tôi biết ai sẽ là new mentor của các bạn. Đầu tiên là cảm ơn cái sự tác hợp của Super Mentor Ngọc Hà. Chưa thấy một cái viral clip nào mà 12 người. Người ta nói là lắm thầy nhiều ma. Cái bất lợi thì mình nhìn thấy rất rõ. Còn cái mà có lợi thế thì không thì thực sự là chưa nhìn thấy cái lợi thế. Bọn em đứng cạnh nhau nó lại càng đen và nó càng cứng và nó như một cái tảng đá và nó kéo hai bọn chị rơi xuống. Dân số đông nhưng mà thử thách thì rất khó. Vậy thì hãy chứng tỏ sự khéo léo của mình đi. Mấu chốt vẫn phải là một cái sự trẻ trung, một cái tinh thần. Thì cả chị và Khuê đều thấy rằng là trong bọn em cái đối tượng mà toát ra cái sự trẻ trung nó rất là hiếm. Nhưng mà không phải là không có. Rồi Hương Giang Lan Khuê chúng mình có nhau. Rồi nói đi Khuê. Cái người mang được cái màu sắc Gen Z nhất và phù hợp với lại thử thách này nhất sẽ là người new mentor của thử thách ngày hôm nay, Bảo Ngọc. Vừa biết ơn vì các chị đã cho em thêm một cơ hội nữa, mà em cũng vừa lo sợ vì thật sự là em sợ rằng bản thân mình sẽ không làm tốt như những gì các chị kỳ vọng. Với slogan của Samsung là nhập hội linh hoạt thì cần một cái năng lượng nó mạnh và úp mood tất cả mọi người lên. Thì chị nghĩ là new mentor lần này sẽ là Mai Ngô. Là Gen Z chưa?
Và bây giờ sau khi đã biết được new mentor của mỗi đội, tôi xin mời hai new mentor sẽ bước lên đây để rút thăm thứ tự thực hiện cái hoạt động của Proving Area. Đội nào thực hiện trước thì đội đó cũng sẽ được tập dượt trước. Thời gian của các đội được tập dượt với set đó là 60 phút. Lần này được đấu với chị Mai Ngô một trận là em đã cảm thấy rất là vinh hạnh cũng như là rất là mãn nguyện rồi ạ. Trời ơi, cái gì vậy? Vậy thì điều này sẽ đồng nghĩa với việc đội của Super Mentor Thanh Hằng và Super Mentor Hồ Ngọc Hà sẽ thực hiện hoạt động đầu tiên, và sau đó sẽ đến đội của cặp đôi Hương Giang và Lan Khuê. Và bây giờ sẽ là lúc mà các bạn chuẩn bị đầy đủ tinh thần, sự sảng khoái, sự tươi trẻ cho hoạt động chính thức của chúng ta ở Proving Area. Thank you Mr. Matum for being here with us. Xin cảm ơn tất cả 4 vị Super Mentor đã có mặt ở đây ạ. Xin chào tất cả mọi người, chào chị Hà, chị Hằng cũng như là tất cả các bạn thí sinh của The New Mentor. Em là Dương Vũ và ngày hôm nay em xuất hiện ở trên set quay với vai trò là director. Sẽ cùng đồng hành với mọi người trong thử thách chính ngày hôm nay là quay quảng cáo một đoạn viral clip cho sản phẩm là nhãn hàng điện thoại Samsung Galaxy Z Flip 5. Trong cái set này của chúng ta sẽ có 4 bối cảnh và chúng ta sẽ thực hiện một viral clip với định dạng là frame dọc. Và mỗi căn phòng chúng ta sẽ có khoảng tầm 10 đến 15 giây để thể hiện. Một bên chúng ta sẽ có 6 thành viên và một bên chúng ta có đến tận 12 thành viên. Đội ít nhìn chung có thể là chia team dễ hơn, nhưng mà đội nhiều thì các bạn lại có một lợi thế là các bạn có nhiều cái cá tính độc đáo hơn. Mỗi bọn em sẽ là đại diện của một cái subculture khác nhau. Slogan là nhập hồ linh hoạt và cái nhân tố chính sẽ là Bảo Ngọc. Bảo Ngọc giống như một cái người dẫn chuyện, nhưng mà em sẽ muốn nhập hồ với tất cả những cái subculture còn lại và kéo tất cả mọi người về cái set chính kia. Bản thân của các em là cái màu sắc drag queen. Cái điểm đầu tiên các em xuất hiện là phải cho người ta thấy mình đang làm cho Samsung. Thì Samsung phải được thấy đầu tiên, sau đó thì những cái tính năng tiếp theo. Và cái tính năng đầu tiên của các bạn đó chính là selfie và show ra được cái màn hình ở window này là cái điểm nổi bật trong cái máy này. Đối với Châu thì thử thách này là một thử thách khá là khó, bởi vì là mình sẽ không làm việc với team của mình mà mình sẽ làm việc với một team khác. Bây giờ em bấm cho chị thật nhiều tấm selfie của em trước đi đã. Xong tí nữa em gạt sang em xem ảnh cho chị. Ok được. Bây giờ nhá, chị chụp em. Thì cái góc này nó hơi tù, nó bị lộ cái phông đằng sau. Thế thì bây góc này thì sao? Lúc mà em quát Ngọc vô, Phương đem điện thoại ra để ở đây là bắt đầu mọi người nhảy chừng 2-3 động tác thôi. Ê Dự, cái bộ này ngồi kỳ lắm. Nếu mà em đứng ở bục thứ 2 này thì em nghĩ là em ngồi ok hơn, tại vì chị Thanh đứng lên đi rồi, chị đứng đây rồi. Mình nghĩ nhiều người không phải là bất lợi của thử thách. Đối với mình coi tất cả những cái TVC quảng cáo mà cần sự linh động, cần sự hoạt bát thì nó cũng rất là nhiều thành viên. Bà ấy đi. Rồi ok. Chỉnh dùng cái máy xem có được không? Ý là đang chơi. Mình cẩn thận che ban diễn đằng sau nha. Chưa, chút lòi ra không, chứ làm cho bà bất ngờ, bà muốn thấy luôn. Ok. Xoay qua đây. Ok. Hai người cùng xoay Drag queen là phải có cái nhịp điệu và lúc nào cũng cùng với nhau. Quay sang 2, 3 đi. Chân phải, chân trái, chân phải. Phải cho nha. 2, 3, 1, 2, 3, 4 và 5 xoay. Vì mình cuối cùng là chúng ta đang cùng trên một chiếc thuyền, chúng ta phải đi tới và chúng ta phải Giang, xong vết bắt đầu ra này. Rồi. Xong vết bắt đầu ra. Em là flash window, không phải là selfie. Xem cái ảnh hồi nãy mình chụp ấy. Nhớ cái ảnh hồi nãy mình chụp không? Em bấm ra. Bây giờ em chỉ gạt để coi cho tấm mới được chấm. Đeo găng tay không gạt được cái này. Thế sao mà làm được tính năng? Những cái gì selfie ha, bên này tay trống nè, bên này sẽ gạt. Thay đổi đi.
phân chia bạn này cầm xong tới bạn kia cầm chứ không phải một người cầm nha. Chỉ làm động tác sau đó tự phân chia với nhau. Nghĩa là ai mà cầm gập rồi thì các bạn bên cạnh over lại để cho mọi rồi người ok. Trong cái thử thách này thì mình cảm nhận là hai team đang là một, nhưng mà đâu đó ở trong mình vẫn còn cảm nhận một chút xíu, đó là nhưng người ta vẫn là team khác nha. Không chỉ riêng Lâm Châu với lại chị Như Vân không đâu, mà tất cả mọi người dù có làm việc chung với nhau đi chăng nữa, ngay cả Mai và các bạn trong team cũng vậy, đều là đối thủ của nhau, vì cuối cùng chỉ có một người chiến thắng mà thôi. Chị ơi, nhưng mà em thắc mắc là bọn em sẽ phải làm cái gì ở đây? Một người đứng trên góc bên kia, một người đứng ở đây, một người đứng ở đây. Em tính là em sẽ nằm ở đây. Tại vì sẽ có một cái cảnh là mình sẽ bông với lại cái điện thoại á. Nên em sẽ đứng ở đây, em sẽ để điện thoại đây cho mọi người thôi. Hôm nay mình có một trọng trách khá là nặng trên vai. Những gì mình có thể thể hiện và có thể làm cho team thì mình đã làm rất là tốt rồi. Ê, phải tập sang cái nhịp nối chứ Vân. Vâng. Dạ. Lúc nào mình phải tập sang cái nhịp nối, bởi vì cái nhịp đó là nhịp cuối cùng quan trọng nhất. 1, 2, 3, 4. Mình phải tập cái này nữa chứ không lát nữa quên cái này. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi. Gần hơn. Samsung Galaxy Z Flip 5. Nhập hội linh hoạt. Ok. Đối với Châu thì trong cái rủi lại có cái may, và cái việc trong team Hồ Ngọc Hà chỉ còn 2 người và team Thanh Hằng còn 4 người, chỉ bằng một nửa của team Hương Giang và Lan Khuê. Châu nghĩ chắc chắn đó là một lợi thế của đội Châu ngày hôm nay. Ngọc sẽ rút ra một cái điện thoại của Ngọc. Gấp ở trong váy này này, gấp một nửa ở trong váy này. Đó. Một người mà em cảm thấy áp lực khi làm việc nhất là chị Hương Giang. Xong rồi em rút ra này. Hiểu không? Có cái bàn. Để lên cái bàn xong rồi là sẽ chạy lại. Nhập hội linh hoạt. Nhập hội linh hoạt. Chào mừng tất cả các bạn đã đến với hoạt động chính thức của Proving Area ngày hôm nay. Những người mẫu của The New Mentor 2023 sẽ phải thực hiện một cái hoạt động hết sức thú vị. Đó chính là tạo ra viral clip với content thật là hấp dẫn để quảng bá cho sản phẩm Samsung Galaxy Z Flip 5. Chúng ta có tổng cộng 4 set quay, mỗi một set tương ứng với một cái cộng đồng. Đầu tiên nhất là cộng đồng drag queen, cộng đồng nhảy đường phố, cộng đồng nhà thiết kế thời trang trẻ. Và set cuối cùng chính là nơi tập hợp tất cả các cộng đồng. Wow, set lớn vậy có đến tận 4 set thì mình nghĩ đây là một cái thử thách rất là khó để mà show ra được nội dung của từng phần, phải đưa được một cái thông điệp của nhãn hàng. Làm việc với 12 người, cái thời gian phải phân bổ cho từng set nó cũng sẽ mất công hơn rất là nhiều. Và một điều hết sức thú vị, hoạt động này là một hoạt động ghép đội. Chúng ta sẽ có 2 nhóm, mỗi nhóm bao gồm 2 team ghép lại với nhau. Nhóm thứ nhất là team của Super Mentor Hồ Ngọc Hà và Super Mentor Thanh Hằng. Nhóm thứ hai sẽ bao gồm 2 team của Super Mentor Hương Giang và Super Mentor Lan Khuê. Từng thành viên của những team khác nhau, bọn mình cũng không biết rằng sự tương tác của bọn mình với team khác sẽ như thế nào. Thì lần này tụi em là đồng đội với nhau, nhưng mà có thể lần sau sẽ là đối thủ. Và tôi cũng xin được phép giới thiệu thành phần ban giám khảo của ngày hôm nay sẽ bao gồm giám khảo quốc tế Sonia. Xin trân trọng giới thiệu Miss Thu Phương, giám đốc ngành hàng điện thoại cao cấp Samsung. Và tôi, host Dược Sĩ Tiến. Và cũng xuất hiện ở đây với chúng ta ngày hôm nay chính là 4 vị Super Mentor của chúng ta. Và đồng hành với các người mẫu của The New Mentor để cho ra những thước phim thật đẹp, xin trân trọng giới thiệu đạo diễn Dương Vũ, founder của DV Agency. Và bây giờ xin mời nhóm đầu tiên sẽ tiến vào để chuẩn bị cho hoạt động của mình. Sẵn đây đang có đạo diễn Dương Vũ cũng như là đại diện của thương hiệu Samsung, thì không biết là hai Super Mentor của mình cũng như các thí sinh có câu hỏi gì muốn trao đổi. Xin chào tất cả mọi người, xin chào chị Phương. Em muốn hỏi một chút, đó chính là khi chị ngồi ở cương vị ở đây thì điều mà chị mong mỏi nhất trong một viral clip để mà gây dấu ấn mạnh nhất thì là điều gì ạ? Cảm ơn câu hỏi của chị Hà. Thứ nhất là khi mà mình có mặt tại trường quay hôm nay, nhìn tất cả các cái set hình, mình cảm thấy rất là choáng ngợp và cảm thấy rất là tự hào. Năm nay với cái chiến lược truyền thông mới, chúng tôi muốn cộng hưởng và muốn đồng hành cùng với những nhóm cộng đồng văn hóa nhỏ, bởi vì đây là một trong những cái xu hướng mà những cái nền văn hóa đang trỗi dậy, dám nghĩ ngược nhưng làm được.
các bạn phải rất là tự do, thể hiện một cái tinh thần phóng khoáng, và từ đó các bạn thể hiện được những cái tính năng của sản phẩm mới của chúng tôi. Và hiện nay chưa có một cái điện thoại nào có sở hữu cái màn hình ngoài 3.4 inch. Đây là màn hình ngoài lớn nhất và nó rất là đa năng và thông minh. Các bạn có thể làm được rất nhiều cái ứng dụng khác với cái màn hình ngoài này và các bạn không cần phải mở ra. Và một cái điều không thể thiếu nữa, thiết kế nhỏ gọn, linh hoạt. Các bạn phải thể hiện được cái tính năng này trong cái tinh thần clip của mình. Ngày xưa Vân mang túi to lắm, bây giờ Vân hết style túi to rồi, bây giờ Vân theo cái style model mini bag. Cho nên là cái size của Samsung rất là vừa với lại những cái túi nhỏ của Vân. Cảm ơn chị Phương rất nhiều và hy vọng là các bạn đã lắng nghe và giữ đúng cái tinh thần như những gì mà chúng ta đã tập luyện. Và nếu như tất cả chúng ta không còn thắc mắc gì nữa thì bây giờ sẽ là 45 phút để group đầu tiên thực hiện hoạt động này. Chúc các bạn may mắn. Hằng sẽ chọn set quay cuối cùng lên đầu tiên, tại vì Hằng nghĩ là cái set quay đó nó quan trọng. Clip cuối cùng trong đường dây họ lấy là họ quay trước, rồi sau họ đó thì có nhiều thời gian họ quay cái này. Như mình đã tập với nhau rồi thì bây giờ Mai không có lặp lại nữa, mọi người sẽ nhớ cái tổ hợp mà mình đã thống nhất với nhau nha. Với kinh nghiệm từ lần làm New Mentor lần trước, không chỉ là làm việc đưa một cái năng lượng hiệu suất tốt mà còn phải là sản phẩm tốt nữa. Mai đã tiết chế hơn và ngắn gọn hơn một chút. Ok, máy chạy 3, 2, 1, action. Samsung Galaxy Z Flip 5 nhập hội linh hoạt. Sorry, hồi nãy là Mai có quên chữ Hey. Không sao, mọi người vẫn nhớ nhịp. Mọi người vẫn nhớ nhịp. So với lần trước thì lần này Mai Ngô đã có tiến bộ rất nhiều, năng lượng hơn, tích cực hơn. Mai Ngô bạn ấy có một lợi thế là có rất là nhiều kinh nghiệm tham gia những chương trình truyền hình thực tế. Ở Mai Ngô có một cái sự chủ động hơn. Lên rồi, lại đi mọi người ơi. 6 phút trôi qua rồi. Bình tĩnh tập trung thôi, không có gì hết trơn á, tự do thoải mái. Máy chạy 1, 2, 3, action. Samsung Galaxy Z Flip 5 nhập hội linh hoạt. Giữ nguyên 3, 2, 1, cắt. Yeah. Ok, mọi người cho Mai xin lại một lần nha. Mọi người rất là tốt, rất là tuyệt vời. Em thấy là lúc nào chị Mai cũng là người chia sẻ cái năng lượng tích cực đến cho em. Rồi, camera chuẩn bị. Hít thở. 3, 2, 1, action. Samsung Galaxy Z Flip 5 nhập hội linh hoạt. 3, 2, 1, cắt. Rồi. Ok. Qua set 1. Drag queen, nhanh di chuyển nhanh. Tay cầm đẹp nha. 2, 3, action. Đúng không? Rồi. Xong rồi xoay sang bạn. 3, 2, 1, bắt đầu này. Là double click luôn. Xoay. Đó, xong đi. Đó, máy là góc này nha. Ok, lấy toàn cái mục cho em. Rất là thích cái tạo hình của Vân ngày hôm nay. Drag queen giống như là cho Vân một cái lớp áo giáp, thể hiện mọi thứ mà mình muốn nhưng không phải lo sợ mọi người sẽ nói này nói kia. Action, rút. Quay. Chụp ảnh, giữ nguyên, chụp ảnh, giữ nguyên. Tay. Rồi, mất cái màn hình điện thoại rồi. Lại. Bấm từ đầu luôn. Bấm từ đầu hồi nãy giờ mà. Từ đầu bấm luôn cái màn hình. Bấm từ đầu mà em sao vậy? Cái màn hình gập lên mở xuống, lúc đó màn hình đen, thực ra là chị muốn là nó sẽ sáng hình của các bạn đang chụp nữa. Thì những cái idea của Hằng nó sẽ hoàn hảo hơn nữa. Rồi, làm tiếp lần nữa là ok. Fighting. 3, 2, 1, action. Quay. Quay luôn. Bình tĩnh. Ok. Tay vẫy màn hình rồi. Xoay. Đi. Yes. 1, 2, bước lên 4, đóng đảnh vào. 4. Đúng rồi. Xoay, bình tĩnh mở nè, mở ra. Wow. gấp. Yes. Ok. Good take. 15 phút. Bình tĩnh nha. Châu và chị Phương là theo hơi hướng thời trang nhất. Đó là lý do mà Châu và chị Phương đã ghép cặp trong thử thách lần này. Châu ơi, những cái tư thế như nào là mình có sẵn ở trong đầu ấy nha. Không có sáng tạo thêm cái gì. 3, 2, 1, action. Rồi. Bấm bất cứ nơi đâu trên màn hình. Rồi, chuyển qua. Từ từ. Khoan, lại cái. Có 6 người. Nhiều khi nó cũng là một cái lợi thế mà đôi lúc nó cũng là một cái khó khăn. Bậc thang nhiều, một cái set lớn nhưng mà chỉ có 2 người thì mình phải canh như thế nào cho nó hợp lý ở cái bối cảnh đó. Từ đây, em bước lên đây. Em bước xuống đây. Bạn em chụp qua, quay qua. Lâm Châu có vẻ hơi cứng và cái phần tay chưa được mềm mại cho lắm.
Cái việc đó khiến cho hơi tốn thời gian, các chị phải chỉnh hơi nhiều. Đúng rồi, đẹp. Yes. Rồi thu về. Rồi thu nhanh. Đó. Lia vào các bạn. Giữ lại 1 giây, chuẩn bị 3, 2, 1, xoay. Đi. Zoom điện thoại. Yes. Hôm nay được 2 chị cùng hướng dẫn, một chị coi monitor, một chị hướng dẫn trực tiếp ngay trên set. Cảm thấy tất cả mọi thứ đâu vào đó rất là gãy gọn. Ok, next. 3, 2, 1, action. 1, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. 3, 2, 3, 4. 4, 2, 3, 4. Anh không những làm tốt ở phần diễn xuất mà anh còn thể hiện được những đường vũ đạo rất là đẹp, không có một cái trục trặc gì xảy ra. Nói chung là chị em mình làm việc rất là ăn ý với nhau. 2, 3, 4. 8, 2, 3, 4. Giữ nguyên. Đấy, khúc nhỏ gọn nó hay đó. Ok, cắt. Nhưng mà cái góc đưa lên đây nó chưa có mượn. Cái tay của em đang bị cao. Tay em bị xéo lên trên kia. Đây nè. Hồi nãy em đưa lên đây quá. Đây nè. Thường cái máy này ra ngoài xíu. Và cái màn hình vào trong cái camera. Làm việc dưới cái sự chỉ đạo của chị Hồ Ngọc Hà nhẹ nhàng hơn một chút, trái ngược hơn với chị Hằng của chúng em. Ok. 2, 3, 4. 6, 2, 3, 4. 7, 2, 3, 4. Ok. 8, 2. Yeah. Đặt tay. Đập. Giữ nguyên. Anh đạt vô. Yes. Ok. Cái cuối cùng là đẹp nhất. Mới có 34 phút trôi qua thôi. Quay lại đi. Cái vấn đề là bây giờ cái tính năng lúc nãy là Vân có đưa này đúng không? Lâu một chút, đưa này xong cái 3, 2, 1, action. Quay. Selfie này lên, focus từ từ, tính năng từ từ thôi. Bấm. Rồi, bấm đi. Rồi, quay. Xoay. Lên. Bước. Bước lên. Xoay. Bùi Tường Vân và chị Như Vân rất là hài hòa, thể hiện được giống như là chúng tôi là một team với nhau vậy đó. Ok. Mình đứng đây mình đếm ngược luôn đi anh. 10, 9, 8 đấy. Đội thành viên cũng thong thả quá ha. Bọn em thực hiện xong thử thách mà vẫn còn dư thời gian thì có nghĩa là bọn em đã hoàn thành tốt. 2 chị có thể đã hài lòng rồi. Yeah, chúc mừng nhóm đầu tiên đã hoàn thành xong phần thử thách của mình. Và bây giờ xin mời các người mẫu thuộc nhóm thứ 2, team của Super Mentor Hương Giang và Super Mentor Lan Khuê. Chiến lược của bọn em là sử dụng sự trẻ trung của bọn em để thuyết phục khách hàng chọn lựa bọn em trong lần thi lần này ạ. 12 người đó, cũng thừa một đội bóng nha. Là một cái chiến thuật cao tay của Super Mentor mà dĩ nhiên nó cũng sẽ có rất nhiều những cái khó khăn. Đây là một cuộc chơi mà bây giờ mọi người mà không chơi game thì mới là kỳ lạ đó. Chúc các bạn may mắn, các bạn sẽ có 45 phút để hoạt động thử thách này. Em khá tự tin với thử thách viral video clip tại vì về căn bản xuất thân của em là một content creator. 1, 2, 3, action. Mở. Hi, can I join? Out luôn. Out. Focus này. Xóa ảnh, lim ảnh. Ra, sang bên này, sang Cao Ngân này. Team của Ngân hôm nay nó rất là đông nên là phức tạp Ngân chưa cảm nhận được hết. Cái máy quay ở đâu thì em phải xoay về hướng đấy. Máy quay nó chỉ đến đây thôi mà em xoay vào tận trong kia sao thấy được. Tại em thấy có cái bóng trong đây nó đẹp nè. Ngân ơi, em selfie em phải di chuyển một chút xíu người ta mới thấy chứ. Mình biết là mình sẽ làm được đó nhưng mà không có tốt bằng lúc mình tập trước đó. Đâu có đủ thời gian đâu mà làm. Chị Thời Gian ơi, xin nhận của em một lại. Ok, 3, 2, 1, action. Samsung, chơi lấy Samsung. Thôi ngách lên xíu. Được chưa chị? Ao ra luôn. Đi luôn. Tim. Ao ra. Đúng rồi. Cao Ngân. Selfie này. Lên. Hold dừng 1 giây. Xuống. Yes. Không ăn. Đây sao chị từ dưới này bay lên. Hồi nãy là ban xuống, bây giờ em ban lên. 3, 2, 1, action. Tay chưa đẹp. Đặt xuống, phải đặt xuống như này nè. Xuống dứt khoát luôn. Dứt khoát. Xoay. Rồi. Thầy chạy máy phải ra nhanh hơn, nhá. Cứ nhảy đi, rồi Ngọc vào. Hi, can I join? Yeah, chạy luôn. Quỳnh nghĩ là bản thân chị Giang cũng vô cùng áp lực, có tận 12 thí sinh trong cùng một clip thì không ai là không áp lực cả. Bọn em phải tươi tắn lên, đang nhảy đúng không? Bạn vào vẫn nhảy bình thường. Hi. Tìm cho chị cái góc đẹp để chị thấy cái tam giác trước đã. Cái bụng quá, cái tam giác nó mới đẹp.
Việc nhảy đi nhảy lại trên đôi giày cao gót phải 7 đến 9 phân. Quỳnh cũng như là hai chị còn lại cũng đã vô cùng cố gắng. Cái gì mà cứ như tập dưỡng sinh ấy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4. Cẩn thận cái clip nào set nào cũng can I join you, can I join you, nó quên luôn cái câu slogan. 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6. Phối hợp với em tốt nhất thì chắc là chị Chloe ạ. Em với chị Chloe cũng quen nhau từ trước rồi, vậy nên là khi mà làm việc chung thì bọn em sẽ có một cái sự ăn ý nhất định. 22 phút trôi qua rồi. Ok, qua đây đi ha. Cho chị xin một cái an toàn đi đã. My ơi, dạ, từ My nhá. My giơ bàn tay rồi My rút ra rồi My pâu nhá. Học với tạm thời sẽ không có em ở đây. Bây giờ là giơ ra chụp thôi đúng không chị? Thống nhất chụp 2 tấm xong rồi chồm người lên, ấn cái điện thoại xuống. Ấn cái điện thoại xuống. Trang phục của My bao gồm một cái chân váy rất là lớn và rất là nặng. Ngay cả cái việc mà My di chuyển, My tiến lên hay là My lùi xuống nó cũng khó. Camera là qua màn hình điện thoại nhá. 3, 2, 1, action. Giơ tay. Đôi. Bầu. Giơ tiếp. Ok, lên gặp điện thoại. Ok. Quay đi quay lại cũng không nhiều, chắc là được 3 take gọn gàng, nhanh chóng. Ok. Về. Mấy đứa ơi, qua đây xem là các bạn có cần hỗ trợ gì không? Bà Ngọc ơi, ready chưa? Ngọc, cho em thử. Bây giờ là mình cần có một cái set để chuyển cảnh ở đằng trước, nhưng mà phải làm sao để thể hiện được cái tính năng nhỏ gọn nha. Em mở ra cái này, xong em selfie, xong em gấp máy, em đút túi. Nãy chị Giang giúp em để ở đây mà. Yes, nhưng mà cái transition từ bên kia nó đang là gập vào. Bên kia là gập vào thì mình phải mở ra. Thế thì mình mở ra, xong rồi em phải gập vào. Thế thì nếu thế thì nó sẽ bị vừa mở ra vừa gập vào quá. Em chỉ cần mở ra. Trong lúc tập á, mentor chỉ đạo bọn mình cũng đã biết là chúng mình cần phải standby ở chỗ nào và biết là quay gì rồi. Nhưng mà cho đến khi Ngọc vào thì mọi thứ lại cuống lên. Xong rồi em sẽ như thế này. Cái máy sẽ làm mở ra này, focus xuống đây. Vâng. Xong rồi hất cái tay sang. Em hất cái tay sang. Thì là xong rồi sẽ quay sang bên này. 3 thành viên còn lại trong cái phòng đó không biết mình cần phải làm gì để có thể có được cái hình quay đẹp nhất. 5, 6, 7, 8. Mở ra này. Đút vô. Ủa đạo diễn ơi, sao thay đổi kịch bản của chị vậy? Em có thay đổi đâu, bạn đổi mà. Chị Hương Giang lại muốn cảnh mở đầu là cái cảnh thể hiện sự nhỏ gọn, là để ở trong túi của em như thế này. Và lúc đấy thì em nghĩ rằng là em sẽ tập trung vào cái việc là chuyển đổi transition hơn, là bọn em sẽ mở ra. Khá là bất ngờ bởi vì trước đấy khi tập thì mình đã có cái ý tưởng như vậy rồi, nhưng mà khi ra và lúc đấy mình lại không được phép nói nữa thì tất nhiên cảm giác nó cũng có phần khó chịu. Ủa là sao, là bây giờ cái nào, làm cái nào? Cứ tùm lum hết cả lên ý. Bởi vì là nó quá nhiều option và đến cái lúc mà quay á, mọi người bảo là bây giờ mình quay nha là mình cũng không biết được là quay cái nào luôn. Thôi chị cứ ngồi xuống đây đi. Thôi chị cứ ngồi xuống. Ok. Chị lại đâu? Chị Giang ngồi đây đúng không? Chị đứng đây giúp em. Rồi, chị nặng ngồi xuống giúp em để em nhìn một phát. Thật sự là mình cũng không hình dung ra được là mọi thứ nó sẽ đi theo một cái bố cục như nào. Còn mấy phút anh? 37. 37 rồi. Chị Bông ơi, chị đứng dịch sang bên này một chút được không? Cho em thêm một cái máy cho chị Bông hoặc là chị Quay luôn đi, nói nhiều quá. Bọn em đã quyết định đổi lại, bọn em sẽ cài vào đây trước, sau đó mới dơ lên để bắt đầu cảnh quay. Cho em một cái điện thoại nữa chị ơi. Thôi được rồi, quay đi. Cho bọn em một cái. Cho em một cái điện thoại nữa. Còn 5 phút hết rồi mọi người ơi. Không can thiệp. Rồi, không can thiệp. Cái này của New Mentor. Bay. Bà cố ơi, hết giờ đến nơi rồi Ngọc ơi. Mọi người ơi, mọi người cứ ready sẵn đi. Điểm cuối của em ở đây có bị chồng hình với chị Bông không? Anh nhìn giúp em. Xin qua xíu. Bước xuống mà. Quay đi. Ok ạ. Em ơi, làm đi em ơi, làm đi, mất thời gian quá em ơi. Ngọc, tập trung và làm việc đi. Đừng nói nhiều nữa. Bây giờ mình quay luôn này, mình không có làm gì, không lau gì nữa. Ok. Còn có 7 phút thôi mà 3 chuộc chưa quay. Quay đi ạ. Chuộc đầu tiên nhá. 3, 2, 1 lên. Rồi, ban ra. Lùi lại. Rồi, Ngọc vô. Rồi. Samsung Galaxy Z Flip 5. Z Flip không phải Z Flip. À, Z Flip, em xin lỗi. Nhập hội linh hoạt đọc đều. Lại một cái như thế, đứng luôn như đây. 3, 2, 1 lên. Khi mà tập thì Giang đã nốt rất là kỹ, phải lấy cho Giang full cái khung đấy, lấy toàn bộ cái cánh cửa và thấy cả cái chữ Samsung Galaxy Z Flip 5. Nhưng mà Giang không biết khi mà ra đấy tại sao camera lại cứ quay và mất cái góc đấy. Trời ơi, không ai nhận ra cái chữ Samsung hả? Rồi còn 5 phút. 4 phút rưỡi, chính xác là 4 phút rưỡi. New Mentor là Ngọc lại chưa xem monitor và không biết được là cái hình mà bọn mình quay xong có được sử dụng hay không, hay là còn hình chỗ này chưa đẹp, chỗ kia chưa đẹp. Cái đấy là sơ suất. Rồi,
Bang qua. Ngọc vô. Đừng. Samsung Galaxy Z Flip 5. Nhập hội linh hoạt. Anh quay phim ơi, anh lấy cái góc rộng giùm em. 1 mấy chạy. Lên sang. Mất bông. Vô. Samsung Galaxy Z Flip 5. Nhập hội linh hoạt. Vô. Camera ra cũng chậm cơ. Em không ra em check mom sao em biết được như nào? Đừng bao giờ quên không check more. 1-2 phút check more sẽ giúp cho cái số sau nó có kết quả tốt hơn. Tại sao em không ra check more vậy Ngọc? Chị Lan Khuê bình thường rất là vui vẻ, rất là thương bọn em. Nhưng mà hôm nay em đã nghe được chị Lan Khuê mắng em. Em đau lòng quá. Sau một lần em phải chạy ra em xem mo mà. Cái chữ Samsung Galaxy Z Flip 5 còn bị che kìa. Có thể là sẽ có cái suột quay nhưng mà bông không chắc về cái suột đó lắm. Sau thử thách ngày hôm nay thì Khuê thấm thía rất là nhiều cái việc rằng có nhiều thí sinh ở những cái chặng nước rút như thế này thật sự gây rất là nhiều khó khăn. Với Giang thì khi mà đã gộp vào là thành một team thì tất cả các mọi trách nhiệm, kể cả đấy là từ thành viên của team Lan Khuê đi chăng nữa, thì Giang cũng cảm thấy đấy là một cái trách nhiệm chung. Ai làm new mentor của một cái team đông như thế chắc cũng sẽ không giữ được cái sự bình tĩnh. Xin chúc mừng cả hai nhóm người mẫu vừa rồi đã hoàn thành xong hoạt động của Proving Area. Và bây giờ sẽ là thời gian 90 phút để cho Super Mentor sẽ edit lại clip trước khi nộp về ban giám khảo sản phẩm cuối cùng. Lọc suộc trước, xong rồi Đạt sẽ dựng một cái đường dây. Từ những hình ảnh đã quay được, mỗi nhóm sẽ có 90 phút để thực hiện công việc hậu kỳ và đưa ra sản phẩm hoàn thiện là một viral clip short content không quá 60 giây với sản phẩm Samsung Galaxy Z Flip 5. Hãy chờ xem hai nhóm sẽ có những biến hóa như thế nào để chinh phục các vị Super Judge và giành lấy chiến thắng trong ngày hôm nay. Rồi, ok, đẹp. Đó, chốt cái này. Chốt cái này. Đó, zoom in vào cho em. Chào mừng tất cả các bạn quay trở lại với phần đánh giá và công bố kết quả đến từ ban giám khảo. Tuy nhiên, trước khi nhận được kết quả cuối cùng của ban giám khảo về hoạt động của Proving Area ngày hôm nay là gì, thì tôi muốn thông báo với các bạn hoạt động này của chúng ta là một hoạt động ghép đôi hai team lại với nhau tạo thành một nhóm. Cho nên, luật loại trừ của ngày hôm nay cũng sẽ khác biệt so với các tập trước đây. The New Mentor luôn luôn có những điều bất ngờ dành cho tất cả huấn luyện viên. Trái tim của Hằng và ba vị còn lại luôn luôn phải đập nhanh rất là nhiều. Nhóm chiến thắng sẽ cử một Super Mentor đến pick ra 4 bạn phải vào vòng nguy hiểm từ nhóm thua cuộc. Và một Super Mentor còn lại sẽ chọn để loại 2 người mẫu trong số 4 người mẫu vừa được pick ra. Điều này đồng nghĩa với việc 2 Super Mentor của nhóm thua cuộc ngày hôm nay sẽ không có quyền chọn lựa thí sinh vào vòng nguy hiểm. Cũng thú vị. Cuộc chơi thì nó phải vui. Khi mà Khuê cảm thấy vui, Khuê mới tham gia. Còn nếu mà hết vui chắc là Khuê nghĩ về nhà cho rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem lại 2 clip thành phẩm của cả hai nhóm. Xin mời clip thành phẩm của nhóm đầu tiên. Đã quá, Hằng rất thích, rất là đẹp. Và các bạn diễn ra vai rất là thoải mái. Team của chị Thanh Hằng có thể thấy là đội hình rất là đều nhau và cũng rất là đẹp. Ok, và bây giờ sẽ là clip thành phẩm của nhóm 2. Hi, can I join?
trước khi đến với phần nhận xét đánh giá từ phía ban giám khảo thì không biết là các Super Mentor của mỗi nhóm sẽ có những cái chia sẻ gì về cái clip của mình sau khi edit xong không ạ? Hôm nay Hà và Hằng lần đầu tiên được làm việc cùng với nhau. Hà có thế mạnh về nhịp điệu khi edit và Hằng có thế mạnh về những cú máy camera. Hằng và Hà thì không có khó khăn gì hết á. Giờ hỏi là bà làm sao? Tôi làm vậy đó, ok bà, giờ làm sao ok. Có nghĩa là hai người rất là hiểu và thích nghi với nhau. Thì Hà nghĩ rằng là với viral clip của đội của Hà Hằng, những ai chưa biết một thông tin gì về chiếc điện thoại này cũng dễ dàng hiểu được nó có những tính năng gì. Và đặc biệt là cái phần cuối ở set cuối, không biết là các vị giám khảo ở đây có để ý hay không, nhưng mà bọn Hà chỉ quay một góc thôi, nhưng mà đã lấy được cái góc còn lại để cho lên trên để phù hợp và không thiếu sót bất kỳ một set nào rất ở trong những set này. Rất linh hoạt. Vì đối với những cái tính năng của Samsung Galaxy Z Flip 5 đó là mình flex về camera, mình flex về window và mình dual, có thể thấy được hai mặt với nhau, rất là nhỏ gọn để bỏ túi. Hằng show những tính năng đó cùng với những cái hashtag nó rất là trẻ, rất là Gen Z như thế. Đối với Hằng thì ngoài cái chuyện, cái câu chuyện và thông điệp mình được truyền tải đến, nó còn cảm xúc. Thì ở đây Hằng muốn hỏi là theo Hằng hiểu về thương hiệu của mình là nhập hội linh hoạt, là có nghĩa là từng bản sắc, từng giới tính và từng nghề nghiệp chúng ta cùng nhập hội với nhau để tạo ra thành một cái cộng đồng, một cái mái nhà, đúng không ạ? Hay là một cái cá nhân đi nhập từng hội khác nhau? Tùy theo cái cách mình xử lý trong cái nội dung của cái clip, các bạn có thể là đưa ra giới thiệu từng cái nhóm cộng đồng nhỏ của giới trẻ Việt Nam và trong đó Samsung đều là người bạn của các bạn. Hoặc là trường hợp các bạn muốn đưa ra một cái hướng tiếp cận khác, đó là bạn giới thiệu từng cái nhóm cộng đồng và sau đó Samsung là cái nơi hội tụ của những cái nhóm cộng đồng đó, thì nó cũng là một cái hướng hợp lý. Giang hiểu cái câu hỏi vừa rồi của Super Mentor Thanh Hằng về hai cái hướng đi. Thì với Giang thì Giang nghĩ là màu da nào cũng quý cũng yêu, 40 hội vẫn chơi với nhau được. Thì hà cớ gì mà một cô gái của một hội khác không nhập được cái hội kia. Cô gái ấy trên tay cầm một chiếc điện thoại Samsung Galaxy Z Flip 5. Cô gái là biểu tượng, là đại diện của cái chiếc điện thoại đấy, đi từng nơi và từng cái tiểu văn hóa khác nhau để thể hiện là tất cả các cái tiểu văn hóa đều có những cái màu sắc riêng nhưng vẫn luôn mở rộng để welcome tất cả mọi người vào với mình. Giang nghĩ rằng là mình đã cố gắng nhất có thể để mà mình handle tất cả mọi người vào với nhau và để nêu lên được cái tinh thần mà Giang và Khuê mong muốn. Đó là cũng là một cái idea hay. Tuy nhiên là cái clip chưa thực sự mượt. Bình thường một mình cân 6 người thật sự đã rất khó khăn. Ngày hôm nay phải cân 12 người một lúc, khó khăn gấp bội. Đến bây giờ ngồi nói chuyện vẫn còn thấy nặng hai cái vai. 12 cục đá thì chắc cũng có cục đá nửa cân, có cục đá khoảng 10 cân. Đây cũng là lần đầu tiên mà Khuê và Giang làm việc chung với nhau, khơi góp ý tưởng về brainstorm và để dựng được cái thành phẩm như thế này chính là nhờ công của Hương Giang. Có một điều mà Khuê với Hương Giang cảm nhận rất rõ rệt, đó chính là các bạn Gen Z. Các bạn là những người trẻ rất là mong muốn được khám phá, mong muốn được học hỏi, muốn được làm quen với nó. Và đó chính là cái thông điệp mà Khuê và Giang muốn đem đến trong cái thử thách ngày hôm nay. Xin cảm ơn những chia sẻ của Super Mentor Lan Khuê và Super Mentor Hương Giang. Và bây giờ sẽ là phần nhận xét đánh giá đến từ ban giám khảo. I would like to invite you, Miss Sonia. Hi girls. We start with team 1. Because you had less people and I think the choreography was short, it was snappy. You really managed to do the transition between the two telephones really well. But there was one of you, unfortunately, Kim Fung. I saw that your facial expression just stayed the same in the whole way from the beginning to the end. And then especially when you had the last part, you were at the back, you did not help your teammates, you did not smile. And you didn't, there was zero energy from you. It looked like I was watching a scene from the Addams Family, right? Because the other 4 had a lot more energy than you and you at the back pulled them down. Okay, so it could have potentially ruined it. But lucky you had the 4 and the music was fast and the music was well choreographed and you did all the features of what was asked for. So it was snappy. Thôi chê thì cũng chê rồi, cho mình rút kinh nghiệm ở những lần sau thôi. Giờ giải thích như thế nào nữa thì nó đã xong rồi. Now for this team. You guys were really good at showing the features of the telephone. And then the problem with this team is the dance. Your choreography looked really like tired and it looked like you were waving to your neighbors. Hi! You could have snapped it up. It's only 45 minutes and you guys only had like 10 minutes. Chắc là Quỳnh không nhảy tốt bằng chị Mai đâu. Chứ còn cái tinh thần nó không đến mức mà mình phải nghe những cái câu nói như vậy. Then the end on the last scene there,
you know, the new mentor in the lead, you had zero energy and you didn't help your teammates. Em cảm thấy đấy vừa là một cơ hội cho em mà cũng vừa là một thử thách cho em. Bạn ấy vẫn rất là tự tin, rất là nhiệt huyết, nhưng mà cái sự nhiệt huyết đấy chuyển sang thành cái sự rối rắm. Và bây giờ sẽ là những nhận xét đánh giá đến từ đại diện của nhãn hàng Miss Phương, giám đốc ngành hàng điện thoại cao cấp đến từ nhãn hàng Samsung. Đầu tiên là rất là khen ngợi các em, thật sự rất là bất ngờ luôn. Trong vòng một cái thời gian ngắn như vậy mà các bạn đưa ra những cái sản phẩm rất là ok. Đây sẽ là một cái cơ hội rất lý tưởng để các bạn người mẫu thể hiện ấn tượng tốt đối với nhãn hàng. Ở đây tính năng sản phẩm mình có rất nhiều, nhưng mà ngay từ đầu chị đã cố tình là chị nói rất là rõ là cái tính năng ở đây đó là cái Flex Window, là cái màn hình lớn, và đây là một cái điểm đột phá của Samsung đối với cái sản phẩm Galaxy Z Flip 5 vừa tung ra trong cái tháng 8 2023. Thì tụi chị cũng bay trên những cái yếu tố. Thứ nhất, khi mà mình xem cái clip đó, mình có thấy được cái tính lan tỏa, có gây được cái sự chú ý ngay từ những cái giây đầu tiên hay không. Cái thứ hai đó là yếu tố về cái ý tưởng, cách mình kể chuyện trong cái clip đó nó như thế nào. Và cái thứ ba đó là cái vấn đề là về cái diễn xuất của các bạn talent đó. Thứ nhất là nói về cái team 1 trước tiên đi. Khi mà chị xem clip mà mọi người dàn dựng á, thì chị rất là bất ngờ, bởi vì ngay từ những cái giây đầu tiên mọi người giới thiệu được cái tính năng Flex Window. Khi mà chị lên concept là chị đã tính luôn cả cái phần mình sẽ hậu kỳ như thế nào. Tuy nhiên là cũng có áp lực về thời gian. Nếu mà không có thời gian làm cái clip nó còn đã nữa. Tiếp theo á, chị nghĩ là có thể là do là mọi người dàn dựng quá là gấp gáp, cho nên là khi mà mọi người chú thích cái tính năng lên trên từng cái frame, ở cái frame 1 và cái frame ở bên đây thì mọi người bị lộn tính năng. Flex Window là khi mà mình nói về cái màn hình ngoài, là ngay ở cái set này đó là Flex Window chứ không phải là Flex Cam. Thì cái đó là một cái điểm trừ. Có một cái lời rất là khen ngợi cho Mai Ngô, em mang được một cái tinh thần, một cái năng lượng cho toàn team. Chị nghĩ đó là một cái vai trò của một cái The New Mentor cần. Mai là người luôn biết nắm bắt cơ hội, thế nên Mai đã dùng hết những năng lượng mình có để có thể gây được ấn tượng tốt đối với chị đại diện của nhãn hàng Samsung. Nhìn chung là cái team 1, bản thân là nhãn hàng rất thấy happy. Đến cái team thứ hai, ban đầu nếu mà chị không có xem cái clip á, thì chị rất là đánh giá cao cái ý tưởng và các cách kể chuyện rất Gen Z, rất trẻ trung, rất là hiện đại. Và đó là đúng là tinh thần của Samsung. Hai cái bạn Super Mentor của các bạn rất là lợi hại, rất là thông minh trong cái chuyện chuyển tải cái transition của mình qua từng cái set một luôn. Nhưng khi mà xem cái clip dựng xong rồi thì có thể là 10-15 giây ban đầu các bạn hơi tham lam, quay từng set từng cảnh một, bản thân người xem bị mất tập trung. Bây giờ kiểu gì thì cũng phải lướt qua đủ màn hình đấy con người. Câu chuyện nó kiểu gì nó cũng phải như thế. Rõ ràng là đối với lại những cái người khán giả, khi người ta nhìn cái clip ở hai bên thì cái năng lượng của cái team 1 nó rõ ràng là nó mạnh hơn. Tính riêng về sự thể hiện của Ngọc thì Ngọc làm tốt, nhưng đến phần quan trọng nhất là cái phần dẫn dắt các bạn thí sinh khác thì Ngọc thật sự làm không tốt. Tuy nhiên là chị nghĩ là tất cả các bạn ở đây đều xứng đáng nhận được lời khen. Tất cả các bạn ở đây đang vượt qua được chính cái bản thân của mình. Cũng giống như là thông điệp của Samsung năm nay nữa. Nếu mà các bạn tự tin đi lên về phía trước, các bạn nghĩ ngược và các bạn chắc chắn sẽ làm được và sẽ tiến xa hơn nữa. Đối với nhóm 1 á, ở cái scene đầu Tường Vân ôm Như Vân lại á, thì cái khúc đó bạn hơi lộng cộng. Rồi ở kết cái scene đó, khi mà Như Vân mở cái cam ra, nó cũng còn hơi loạn choạng một tí xíu chứ nó chưa thật sự là tự nhiên. Một cái mà em đánh giá khá là hay ho và thông minh ở trong cái clip này đó là chị Thanh Hằng và chị Hồ Ngọc Hà là dùng hashtag. Thật ra nếu mà mọi người dùng Vietsub hay là dùng VoiceUp là em sẽ đánh giá không cao đâu. Nhưng mà hashtag nó là một cái gì đó nó thật sự là rất là ăn vào cái trend của giới trẻ. Tuy nhiên nó có một cái nhược điểm, hashtag nó ở trên màn hình nó quá nhanh. Em muốn xem là em phải pause lại em mới đọc được. Thì em cũng hiểu là clip ngắn quá. Nhưng mà đúng là nó hơi khó xem đấy. Cái nhóm 1 mình minh họa về cái tính linh động nhỏ gọn á, thì em thích hơn. Đó là cái việc mà một cái động tác xếp lại cái bỏ cái bụp cái vô liền, cái cách mà bỏ thẳng nó chui gọn vào trong túi như vậy thì em đánh giá là nó sẽ nhỏ gọn và linh động hơn so với cái cách mình để bên ngoài. Ở scene cuối thì lúc đầu quay thì cứ nghĩ là mọi người đã bỏ cái phông bên này rồi, nhưng mà tới cuối cùng dựng lên thì thấy thật sự là quá thông minh, là lấy cái này edit lên bên trên luôn. Thì cái phông cuối thật sự nó rất ấn tượng bởi vì nó đầy đủ nội dung đối với em. Thực ra Hằng là muốn lấy cả hai, nhưng mà kéo máy ra nó bị quá rộng. Thấy ekip của mình đang quay trần rồi đèn rất là nhiều thứ. Các bạn đã nói là nhập hội linh hoạt rồi, cho nên cái Hằng muốn lấy chính là thương hiệu của điện thoại. Đối với nhóm của Lan Khuê và Hương Giang á, thì các bạn vẫn có cái suy nghĩ là kết hợp cả hai phông, và cái cách của các bạn là di chuyển cái cam từ cái phông Samsung Galaxy Z Flip 5 qua cái phông nhập hội linh hoạt. Tuy nhiên nó hơi bị uổng một tí là nó bị xén mất một phần của cái góc Samsung Galaxy. Thì nếu mà đánh giá về cái scene cuối cùng và cái hình ảnh kết lại để mà động lại trong tâm trí của Tiến á, thì cái nhóm 1 làm tốt hơn bởi vì đầy đủ nội dung. Ở nhóm 2 á,
về cái bản sắc đặc trưng của mỗi cộng đồng đó, bởi vì ở đây chúng ta không có chú thích rõ cái cộng đồng này tên gì. Thì cộng đồng drag queen các bạn làm rất tốt, cộng đồng street dance các bạn làm rất tốt, nhưng ở cái cộng đồng của các fashion designer á thì nó đang chưa có cái bản sắc riêng để mà Tiến hiểu được rằng đó là cộng đồng của fashion designer. Và đặc biệt tiếc nhất đó là cái scene cuối á, không thấy năng lượng và cái cảm giác và cái biểu cảm nó hơi bị fake. Và bây giờ sẽ là lúc mà mỗi ban giám khảo sẽ đưa ra cái sự lựa chọn của mình về clip nào mà vị ban giám khảo đó sẽ vote. Em luôn tự tin là team mình sẽ thắng, nhưng mà thắng thua là do các super judge quyết định nữa. Which video will you vote for? Alright, so I'm gonna vote for first team. Chị cũng bầu chọn cho nhóm 1. Dạ, sự lựa chọn của Tiến cũng là nhóm 1. Vậy thì ngày hôm nay chiến thắng thuộc về nhóm 1, tức là team của Super Mentor Hồ Ngọc Hà và Super Mentor Thanh Hằng. Xin phép đưa cỡ nó xuống để đây ạ. Đây là biểu hiện của người chiến thắng mọi người ạ, rất là bình thản ạ. Thắng thì thắng rồi, team thua thì bị loại thôi. Tôi nghĩ một cách lạc quan đi là team mình cũng đã làm hết sức rồi. Vậy thì ngay lúc này, hai vị Super Mentor hãy ngay lập tức cho tôi biết ai sẽ là người đi pick thí sinh vào vòng nguy hiểm và ai sẽ là người ngồi trong phòng loại trừ để đưa ra quyết định loại trừ 2 trong số 4 thí sinh trong vòng nguy hiểm. Tập trước á là quá kịch tính và chị cũng đã nhìn thấy được cái sự nổi giận của Hồ Ngọc Hà. Hồ Ngọc Hà thì nói Thanh Hằng nóng tính, bộc lộ liền, nhưng ngày hôm đó chính là Hồ Ngọc Hà nha. Cái đó không phải là nóng tính, xong nóng giận, cũng không phải nóng giận, xong cái đó là sự đấu tranh, là sự công tâm. Thì ngày hôm nay cảm xúc đó cần phải được giải quyết, cần phải clear để những tập tiếp theo chúng ta làm việc trong một cái sự vui vẻ, hòa hợp nhất có thể. Giang cũng không biết đó là cảm xúc gì. Là cảm xúc chị Hồng sẽ loại 2 thành viên của Sim Hương Giang chăng? Cho nên là chị sẽ để Hồ Ngọc Hà đối diện với cảm giác đó ở trong vòng loại với thí sinh của team khác. Lúc mà Thanh Hằng nói cái điều đấy, thực sự Hà không hiểu ý của Hằng là cái gì. Hà chẳng cần phải trả lại một cái cảm giác gì cả. Nên chị sẽ là người vào trong phòng của hai team chọn thí sinh vào vòng loại. Trời ơi, cầu trời khấn Phật, sợ cảm giác mà hồi hộp đứng ở bên trong. Và Hồ Ngọc Hà sẽ là người ở trong vòng loại đó chọn ai sẽ ở lại và ai sẽ phải ra về. Trước khi mà chị Thanh Hằng chọn thì chị yêu, tay nắm rồi đấy nhá. Rồi, tấm đau quá, hù dọa. Ai cũng sẽ làm những cái điều mà có lợi cho team của mình mà thôi. Chỉ tiếc là Khuê chưa thắng đi chơi game thôi. Nếu Khuê mà thắng đi thì Khuê cũng sẽ chơi game như mọi người thôi. Vậy thì bây giờ xin mời tất cả người mẫu và các Super Mentor sẽ trở về phòng của mình, tranh thủ dặn dò các người mẫu trong team của mình phải đối diện với Super Mentor Hồ Ngọc Hà như thế nào trong vòng loại. Để xem là ngày hôm nay vòng loại họ sẽ quan tâm như thế nào. Tiêu chí là The New Mentor, Hà cứ bám lấy tiêu chí đấy mà làm. Xin trân trọng cảm ơn đại diện của nhãn hàng Samsung, Miss Thu Phương, giám đốc ngành hàng điện thoại cao cấp. I would like to thank you, Miss Sonia, for being here with us today. Thank you very much. Cảm ơn tất cả 4 vị Super Mentor đã giúp chúng tôi có một buổi hoạt động hết sức hấp dẫn và thú vị. Xin trân trọng cảm ơn tất cả mọi người. Mọi người coi đây là một cái chặng đường để mọi người có thể tích lũy thêm những kinh nghiệm, những bài học. Nay mà có ai mà đi thì cũng đừng có khóc nha. Khóc xấu lắm trời ơi. Chị Hằng là một cái người mà ai giơ tay lên là chị Hằng chị sẽ đồng ý. Cho nên là tuyệt đối là lát nữa chị có hỏi là có ai thấy mình xứng đáng không? Thì không thể nào giơ tay hết, nghe chưa? Chào các bạn. Chào em. Chào em. Chị lấy đứa nào đi đây chị? Chắc hết em có món quà. Gì vậy? Cái bộ váy đó với layout make up nó xinh đẹp như một cô tiên. Chị Thanh Hằng xứng đáng nhận được một cái món quà chúc mừng cho chiến thắng ngày hôm nay của chị Thanh Hằng cùng với Samsung. Không, chị không nhận, hợp với bộ đồ, hợp với đồ của em. Không, em dành tặng để chúc mừng chiến thắng của chị ngày hôm nay với Samsung. Các em một tay chúc mừng chị Hằng nào. Sao gấu bông liên quan gì? Không, những món quà của em chị cũng không dám nhận nữa. Chiêu trò của Hương Giang nhiều đó, Nguyên cũng rất là thú vị. Thì tiếp chiêu, xử lý chiêu là cũng một điều hay. Tất cả các Super Mentor đều nhìn thấy là các em á, đều rất là yêu nghề, phấn đấu với nghề rất là lâu năm và luôn muốn tìm kiếm cho mình những cái cơ hội để được phát triển.
Với những cái hành trình mà The New Mentor được diễn ra với bao nhiêu tập á, thấy mọi người cố gắng, nhìn mọi người như thế chị cảm thấy rất là xúc động. Cái cảm giác bước vào phòng người khác để pick ai vào vòng nguy hiểm khó khăn nha em, rất khó khăn. Cảm ơn khi mà các em hiện diện trong hành trình này, tạo nên một cái màu sắc dành cho ngành thời trang nó rất là đa dạng. Chiến thắng nó chỉ vui trong chốc lát, nhưng rõ ràng cái cảm xúc ngay bây giờ là mình rất là trống rỗng. Tôi nghĩ rằng chị Hằng hay chị Hà sẽ lựa chọn dựa trên thể hiện trong thử thách ngày hôm nay. Chị không biết là Giang có muốn chia sẻ cái gì hơn không? Chắc chắn chị Hằng cũng sẽ có cái góc nhìn của chị Hằng khi mà chị Hằng quan sát tất cả các thí sinh. Cho nên em nghĩ rằng là chị Hằng cứ trò chuyện với các bạn đi. Chứ còn em thì không có cái lời nào để nói hơn ở cái thời điểm này. Em còn thấy em làm tốt nhất chưa? Ngày này em đã chờ 10 năm để trả lời câu hỏi của chị. Chị có hỏi em câu hỏi là phương châm sống của em là gì? Thì bây giờ em gặp được chị ở đây thì em muốn chia sẻ câu trả lời của mình. Dạ. Tự nhiên hơi run. Em nhớ câu hỏi của chị tới giờ luôn. Thật sự lúc đó em không biết cái gì hết. Em dưới quê mới lên đi thi mà không biết. Sau một khoảng thời gian coi chương trình đó, em luôn tìm kiếm câu trả lời cho mình. Thì em đúc kết được là phương châm sống của em là không có phương châm sống cụ thể, mà tùy vào cái hoàn cảnh. Ngay ở đây á, phương châm sống của em là sẽ chiến đấu hết mình, nghiêm túc với đam mê của mình, trân trọng từng cái cơ hội khoảnh khắc. Bởi vì hiện tại ở trong cuộc thi này thì em thi vì bản thân mình, cũng như là vì các bạn yêu thương và ủng hộ em rất là nhiều nữa. Cao Ngân thì không lợi thế về mặt sức khỏe. Khi một người mẫu mà không có sức khỏe thì rất khó để mà mọi thứ nó vận động. Em rất là tiềm năng, nhưng mà những cái kỹ năng của em chưa trau dồi thật là đầy đủ. Người em rất thú vị, rất là vui, rất là giải trí. Nhưng mà New Mentor cần nhiều hơn. Cái hành trình từ tập 1 tới tập 5 ngày hôm nay, em không có phát triển, em không có sự khác biệt lớn. Những cái mà em đang thiếu là trong chương trình The New Mentor đang có. Nhưng hôm nay tới thời điểm này bắt buộc em phải phát triển nhanh hơn rồi. Và sự cạnh tranh nó khốc liệt lắm, em phải tăng tốc chứ đâu phải là em cứ chậm rãi như thế hoài. Em rất thú vị, em rất giải trí, nhưng mà kỹ năng về nghề nghiệp em cũng chưa đủ. Và khả năng phản biện, trò chuyện với các huấn luyện viên hay giám khảo, đưa ra những ý tưởng của mình, nó cũng chưa thực sự thuyết phục. Và chỉ cần nhìn thấy em phản biện mạnh mẽ trong vòng loại, chị speak em bước vào vòng loại để đối diện cảm xúc đó, nó thực sự là quyết liệt. Chứ không phải là nãy giờ em giải trình rất là nhiều cảm xúc, chị ghi nhận và chị xúc động, nhưng lời lẽ em phải thuyết phục là vì sao Hồ Hà phải giữ lại em. Thì đó là cái việc của em. Mình sẽ vào vòng loại cũng là một cái cơ hội để mình cải thiện cái cách nói chuyện của mình nữa. Từ buổi casting tới tập ngày hôm nay, một thí sinh rất là tiềm năng nhưng chưa được phát huy, thì chị nghĩ hôm nay chị sẽ chọn Thùy Trang. Đối với Thùy Trang thì Khuê cũng không quá ngạc nhiên, bởi vì từ đầu cuộc thi đến bây giờ, so với mặt bằng chung, cái sự cố gắng, nỗ lực và sự thay đổi của Thùy Trang cũng chưa đáng kể. Lần trước mình đã vào vòng loại một lần rồi, và hôm nay lần thứ 2. Việc đầu tiên là tôi muốn biết là cảm giác của các bạn như thế nào. Lần trước chúng Huyền Thanh cũng đã ở trong vòng loại nguy hiểm rồi đó, thì chị không biết ở trong vòng loại vừa rồi lúc đó thì Thanh đã phải phản biện như thế nào để có thể ở lại. Thực ra thì em cũng đã dùng hết tất cả những gì em có để em phản biện lại, và em cho mọi người thấy được là em xứng đáng được ở lại. Chị nghĩ là ngày hôm nay chắc em sẽ đối diện với chị Hà một lần nữa với những cái lý lẽ của mình ở trong vòng loại, và vẫn với cái câu chia sẻ cũ của chị, nó vào vòng loại không phải là các em sẽ bị loại, mà em phải chiến đấu tới giây phút cuối cùng cho cái việc em phải ở lại. Khi bước vào vòng loại này, các bạn có nghĩ đây là một kết quả chính xác cho chính bản thân của mình chưa? Trùng Nguyên Thanh. Nhưng mà chị cho em hỏi một câu là lý do gì mà chị chọn em vào vòng loại? Cái thứ nhất là từ tập 1 cho tới ngày hôm nay, khi mà em diễn commercial em rất xinh đẹp, nhưng ở high fashion em lại thiếu cái điều đó. Cộng giống như sự phản biện, tư duy của em nó chưa thực sự sắc bén để mọi người đủ mạnh để có thể giữ chúng Huyền Thanh lại nó lâu hơn.
Có lẽ là Super Mentor Thanh Hằng chưa nhìn thấy được rõ cái sự cố gắng của mình. Em phải đối diện với cái sự hơi nguy hiểm này để có thể em khiến em mạnh mẽ nhiều hơn. Đây là lần thứ 2 mình phải vào vòng loại rồi mình phải làm sao? Em thấy là bản thân em đã cố gắng hết sức mình qua từng tập. Em đã vượt qua được chính mình, tại vì bản thân em trước đây em chưa từng làm high fashion bao giờ. Khi mà bước vào chương trình thì em đã phải thực hiện những cái thử thách như thế. Và em nghĩ là em cũng có thể làm được. Trước khi mà em đăng ký tham gia chương trình, em đã suy nghĩ rất là nhiều. Mình phải có trách nhiệm không chỉ với chương trình này. Và em nghĩ là em cần phải có trách nhiệm với gia đình em. Vậy đang ý rất em là cần là em. huấn luyện viên gửi em vào thì em không phục với kết quả này? Thực ra em không phải là em không phục. Chắc chắn là chị Hằng, chị sẽ thấy được một cái yếu tố nào đó ở em. Nên là chị muốn gửi em vào đây để đối diện với chị Hà. Chị Hà sẽ có những cái nhìn công tâm nhất và những cái nhìn bao quát nhất với 4 bạn đứng ở đây. Lúc nào mà cứ nói là cố gắng thì nó không đủ, mà mình phải đi đôi với hành động nữa. Phải làm sao cho mọi người thấy được mình xứng đáng được ở lại. Còn Cao Ngân? Cho em xin gửi lời chào và lời chúc sức khỏe đến chị cũng như là các bạn và các anh chị em ekip. Nói thật là khi bước vào vòng loại thì Ngân không có run nha. Khi mà em tham gia chương trình này em đã nghĩ là chắc chắn là mình cũng sẽ phải bước vào đây. Điều mình cần đó là cái tinh thần có sự sắp xếp những cái câu từ hợp tình hợp lý và kiểu nó không có bị dài dòng. Em Cao Ngân chỉ là một người mẫu bình thường thôi và cũng không có quá nhiều thành tích nổi bật. Nhưng khi em tham gia chương trình The New Mentor thì em mong muốn từ chính câu chuyện của bản thân mình có thể truyền cảm hứng cũng như là tiếp thêm động lực cho các bạn đang theo đuổi đam mê của mình. Khi mình không từ bỏ thì chúng ta vẫn còn cơ hội. Bẩm sinh chị là một người có một cái thể lực khá là yếu rồi, nhưng mà không đồng nghĩa với việc là tất cả những cái thử thách chị đều bó tay. Thì hôm nay em đứng đây em mong chị nhìn nhận và nhìn thấy được sự cố gắng của bản thân em từ tập đầu cho đến bây giờ, cho em thêm một cơ hội để em có thể tiếp tục với chương trình và theo các anh chị học hỏi cũng như là trau dồi thêm những cái kỹ năng nâng cao cũng như là chuyên môn nghề nghiệp, để sau này nếu như em may mắn được làm The New Mentor thì em có thể truyền lại cho các bạn, chỉ dạy lại cho các bạn. Em có một chuyện hơi trẻ con em muốn chia sẻ. Ngay phần thử thách trước đó thôi là mood thi đấu của em, mood cạnh tranh nó không có. Em đã gọi cho mẹ em thì có một câu mà mẹ em kéo được mood của em lên. Nhưng mà em đã nỗ lực chứ không phải là em về vì em từ bỏ. Mặc dù hôm nay em đã không thể hiện được quá nhiều cho mọi người thấy rằng là em có khả Alita. Và Alita. Tôi rất là bất ngờ khi cuối cùng chị Thanh Hà không chọn Bảo Ngọc mà chọn Alita. Trước khi cho hai bạn vào vòng loại thì em có thể hỏi lý do tại sao chị chọn Alita. Ở đây chị không nói là mọi người là tệ hay là kém, nhưng mà qua hành trình mọi người, chị muốn nhìn thấy mọi người đi khác biệt nhiều hơn. Và Alita thì khi mà casting là em rất là đẹp, nhưng em thiếu một cái màu sắc nó commercial hơn nữa và lắng nghe mọi người nhiều hơn nữa để có thể hợp tác và cùng tạo được một cái team nó mạnh hơn để có thể đi xa và nhanh hơn. Bạn chưa thực sự chuyển mình có thể nhanh hơn, thích ứng nhanh hơn và đủ mạnh hơn để một lý do Hằng giữ các bạn lại. Mình thay đổi cái dòng suy nghĩ đi thì lúc đó em sẽ khác đi bởi những cái phản biện và sức mạnh ở bên trong của mình. Cuộc thi ngày hôm nay nó khác với tất cả những cuộc thi trước đây. Chúng ta cần hơn những kỹ năng của một người mẫu, đó là tư duy. Cái cảm xúc bây giờ của em thì em cũng thấy hơi bất ngờ là em không có sợ. Chắc là các bạn thí sinh và các Super Mentor cũng quan sát cái được chặng đường đi của em. Mọi người cũng thấy được cái sự mất cân bằng năng lượng của em giữa bản thân mình.
Sự cố gắng của em thì nó cũng có, nhưng mà cái năng lượng nó rất là nhạy cảm, cho nên nó sẽ khiến mọi người có thể cảm nhận thấy được. Và em cũng không bất ngờ lắm khi mà em đứng đây, tại vì em nhìn nhận được rõ bản thân mình và cái hành trình của mình trong chương trình. Mình nói rằng là cái năng lượng của mình không tốt, nhưng mà khi mà mình thực hiện những cái thử thách thì mình luôn hoàn thành nó. Giống như là trong tập này chụp với xe hơi, mọi người cũng có thể thấy Alita không phải là một người làm yếu nhất. Thì khi mà em bước tới chương trình, lý do rất là đơn thuần là em yêu nghề. Em muốn cho mọi người khán giả thấy được là cái sự đa dạng trong ngành người mẫu của mình. Trong cái thời điểm hiện tại, em muốn tìm một bản chất riêng của mình, một môi trường riêng để mình có thể phát triển đúng với lại những gì mà em yêu và em mạnh nhất. Sau khi lắng nghe tất cả những chia sẻ của các bạn, tôi cũng đã có được cho mình những cái tên mà tôi nghĩ rằng là có đi nữa thì các bạn cũng không biết đi đâu. Khi mà các bạn không có lựa chọn những người đứng đắn với tiêu chí của chương trình, thắng như thế nào đi nữa thì sau cuộc thì không bao giờ có một cái cơ hội tỏa sáng. Tôi phải gặp chúng Huyền Thanh ở vòng loại này đến 2 lần là để tôi hiểu rằng không phải vì một mối quan hệ cũ mà làm tôi ngần ngại một cái quyết định hiện tại. Hay Cao Ngân, Trang, Alita, trong cả một hành trình chúng ta đi đến nay là nửa chặng đường rồi, tôi không chỉ có quan tâm tới những thí sinh của đội mình mà tôi có nhìn bao quát hơn, đó là thí sinh nào xứng đáng được trở thành quán quân. Vẫn còn rất nhiều những gương mặt trụ lại ở đây chỉ vì may mắn chứ không phải tài năng. Chúng ta không thể chờ đợi được nữa, và đây sẽ là những chặng đua nước rút mà các bạn cần phải tỏa sáng từng giây từng phút chứ không phải từng tập. Tập này là tập 5 rồi, chị Hà có thể nhìn nhận rõ nhất ai có thể tiếp tục đồng hành cùng với chương trình. Tôi tin chắc các bạn cũng chưa đủ tự tin để nghĩ rằng trong một thời gian ngắn nữa thôi các bạn sẽ là những người kế thừa và làm được những công việc đấy. Hà không có mất quá nhiều thời gian trong cái vòng loại làm gì. Đã là nửa chặng đường đi, gương mặt nào tỏa sáng, bạn nào có tư duy, bạn nào có tố chất mà đã quá rõ rồi. Nhưng mà thực ra dù muốn dù không thì có thể thấy là khi mà bớt đi thì ngay tập sau có rất nhiều lợi thế, thì cơ hội chiến thắng nó cao hơn. Đánh cháo khái niệm hơi nhiều, định nghĩa do em tạo ra luôn. Đúng rồi chị, lúc mà chị mất thì tập sau chị thắng. Vậy sao cái lúc dẫn vô em nổi nóng với mọi người, em hoang mang, em làm mọi cách luôn. Nổi nóng gì? Lúc này em nhìn chị hiền từ mà chị nói em nổi nóng. Thôi chấm dứt. Hôm nay lúc này em với chị không hợp nói chuyện đâu. Thôi đi. Trả lại cái áo bông rồi đó. À tính hối lộ á hả? Và kết quả sẽ là một minh chứng cho câu chuyện Hà đến với cuộc thi này chưa bao giờ là vì Hà. Đối với Hà, cứ ai có tiềm năng và có tố chất, người đấy sẽ được ở lại. Không muốn đưa ra những cái suy đoán nó chủ quan về Hồ Hà quyết định như thế nào thì Hằng cũng đang chờ xem. Tôi chỉ muốn hỏi là đến với cuộc chơi này, các bạn muốn chơi với những đối thủ nặng ký hay là các bạn mong ước được vào một đội may mắn được cứu hết lần này đến lần khác, hoặc là được huấn luyện viên của mình loại đi những đối thủ nặng ký để các bạn chơi một cách thông dong? Với bản thân em á, em muốn chơi với những người nặng ký. Bản thân em cũng không muốn so sánh với bất kỳ ai hết, nhưng trong cuộc thi người mạnh nhất sẽ là người ở lại và người yếu sẽ là người ra về. Thì em muốn chơi với các bạn ngang tài ngang sức, mình hơn các bạn thì mình sẽ ở lại. Em không muốn là người mãi mãi an toàn, một là thắng hai là thua, em chỉ muốn như vậy. Em cũng không muốn chỉ nhờ vào may mắn. Vậy các em nghĩ sao về kết quả của tập trước? Huấn luyện viên các em đã tôn trọng các em chưa? Đã nghĩ rằng là các em đủ mạnh chưa? Những người mẫu chuyên nghiệp thực sự họ muốn được đấu với các người mẫu ngang hàng ngang sức hơn là chuyện, bởi vì được huấn luyện viên của mình loại đi những thí sinh tốt nhất, nên là bây giờ chúng ta chỉ cần thong dong đi và giành chiến thắng. Các bạn biết không, đây nó sẽ không bao giờ có câu trả lời nào đúng cả. Ai cũng sẽ có những lý do cho riêng mình. Tuy nhiên, chọn người đúng thì không có nhưng. Và hôm nay kết quả này cũng sẽ là một câu trả lời để cho các bạn đi về hay ở lại, khán giả đều hiểu rằng tôi đến với chương trình này tôi không cần thắng, nhưng thua thì phải phục. Bất kể một người mẫu nào
có tiềm năng để trở thành một new mentor thì Hà đều cho các bạn cơ hội để đi vào vòng trong. Người đầu tiên đi về, người mà tôi thấy rằng ngay từ giây phút đầu tiên gặp rất bất ngờ cho đến bây giờ mọi thứ đều không thay đổi. Không có bất kỳ một giây phút nào vụt sáng mà cái tôi quá nhiều. Và khi cái tôi của bạn quá nhiều thì các bạn không thể hóa thành một the new mentor được. Đó chính là Alita. Các bạn cần phải có một cái hình ảnh phù hợp với số đông công chúng để các nhãn hàng có thể nhìn thấy bạn để xuất hiện sau chương trình nữa. The new mentor. Các bạn có thể khác biệt nhưng các bạn không được dị biệt. Khác biệt để ấn tượng nhưng mà số đông vẫn phải chấp thuận. Từ khi bước chân tới chương trình, từ vòng casting cho tới bây giờ luôn. Alita. Xin chúc mừng Alita, em đã nhận được một sự lựa chọn từ Super Mentor Lan Khuê. Đấu tranh và cố gắng với chính bản thân mình cho cái năng lượng bên trong của mình và cái năng lượng mà mình phải hòa hợp trong chương trình. Thì mình cảm thấy là ai bước tới đây rồi đã trải qua bao nhiêu thử thách, đã vượt qua bao nhiêu con người để ở trong chương trình này thì đều có một cái sức mạnh riêng và mình không nghĩ rằng mình có thể so sánh, cho nên là mình muốn gửi một cái lời chúc và cũng như là một cái mong muốn là mọi người hãy đem cái sắc màu của mình và biến cái đó trở thành một cái thế mạnh mà phù hợp với chương trình. Một câu hỏi Hà đưa ra cho 4 bạn người mẫu đi vào vòng loại, đó chính là các bạn muốn đấu với những đối thủ mạnh hay là đấu chỉ vì mình may mắn và được Super Mentor của mình che chở. Thì tất cả các bạn đều trả lời là các bạn muốn được đấu với những đối thủ mạnh. Và vì thế kết quả đưa ra là bạn nào chưa đủ khả năng hơn bạn khác thì đi về. Và vẫn luôn là một sự thật công tâm. Xin mời hai thí sinh được cứu. Và tôi nghĩ khán giả đang mong đợi tôi ăn miếng trả miếng. Nhưng mà Hồ Ngọc Hà thì không phải là người như vậy. Nên người tiếp theo đi về là đội Lan Khuê. Bạn Trang. Tôi nghĩ Trang sẽ phù hợp ở trên sàn catwalk. Nhưng với cá tính của bạn, bạn chưa đủ mạnh để có thể trong một thời gian ngắn nữa bạn trở thành một the new mentor. Mình không biết là kết quả này là đúng hay là không đúng. Mình chỉ biết là mình đã bị chị Hà loại rồi thôi. Và có thể là do mọi người chưa nhìn thấy cái sự phù hợp của mình với chương trình. Những bạn nào không phù hợp với tiêu chí thì lập tức đi về nhà. Chương trình phát sóng, khán giả hiểu. Khi các bạn coi, các bạn cũng có thể nhìn nhận được các bạn chưa tỏa sáng bằng những bạn diễn khác là như thế nào. Hôm nay là cái lần mà đứng vòng loại siêu ngắn của mình, nhiều khi chị Hà đã muốn loại mình ngay từ ban đầu. Bà khủng khiếp nha, tôi nhìn thấy được nha. Trả thù ngọt ngào nhất đó chính là để lại 6 cục tạ cho Hương Giang. Chị Hà nói rằng việc giữ lại cả hai thành viên của team Hương Giang không phải là chiến thuật mà là sự công tâm. Tự dưng Giang xúc động quá. Tất nhiên lời nói đầu tiên lúc này chắc chắn phải là một lời cảm ơn tới Super Mentor Ngọc Hà, bởi vì đã đưa hai thí sinh của em trở lại. Có một vấn đề trong tập trước, đó là chúng ta có một cái cuộc tranh cãi. Thanh Tuyền là một trong những bạn trong vòng loại có cái phần thể hiện tạm thời với em lúc đó là không bằng. Còn em không phải là cái người mà loại cả hai người. Ngày hôm nay có Hot ở đây thì em nghĩ rằng là hai người có thể nói chuyện với nhau về cái quyết định của anh. Còn dĩ nhiên mỗi chúng ta sẽ phải bảo vệ cái thí sinh mà họ đã tin tưởng và lựa chọn về với mình. Thì đấy nó là cái sự công tâm đối với riêng cá nhân của em. Cái việc chơi game của các huấn luyện viên cũng không ảnh hưởng đến việc tìm ra quán quân đâu. Đến thời điểm hiện tại thì Khuê thấy những cái gương mặt mà Khuê cho rằng khá là có tiềm năng vẫn còn ở lại cuộc thi. Cái hôm đó khi mà Tiến đưa ra quyết định sẽ loại Hoàng Yến là Tiến dựa trên cái khả năng của Hoàng Yến với hai bạn còn lại. Bởi vì trong vòng loại lúc đó chỉ còn 3 người và Tiến buộc phải lựa chọn một trong 3 bạn đó. Hương Giang cũng đưa ra một cái câu hỏi thắc mắc với Tiến rằng là tại sao đi thi The New Mentor
mà lại cứ liên tục đặt câu hỏi khó để mà hỏi thí sinh, thì Tiến có giải thích với Hương Giang rằng là ở The New Mentor chúng ta tìm kiếm một mentor nghĩa là một cái người phải có khả năng quan sát, phân tích, phải có khả năng cảm thụ và đặc biệt cuối cùng là phải có khả năng truyền đạt. Ở cái cách truyền đạt của Yến thì Yến đang có phần bị kém hơn so với hai bạn còn lại. Và đó là cái lý do Tiến buộc phải lựa chọn loại Yến trong ngày hôm đó. Tôi hoàn toàn đồng ý, không có vấn đề gì cả. Chiến thắng ngày hôm nay đã góp phần xoa dịu không ít chị Hoàng Ngọc Hà. Tôi hy vọng rằng ở những thử thách sắp tới, chị Hoàng Ngọc Hà sẽ vui hơn. Chuyện đã qua thì để cho nó qua đi. Và bây giờ chúng ta sẽ đi về phía trước. Và các bạn sẽ biết được rằng là cứ ai có tiềm năng và có bản lĩnh, có tư duy, có tố chất thì các bạn sẽ được ở lại. Tiêu chí là The New Mentor. Hà cứ bám lấy tiêu chí đấy mà làm, không cần phải bạc tóc nghĩ chiêu trò là gì. Happy ending. Phía trước là bầu trời đúng không các em? Bắt tay nhau lại nhỉ? Ok em. Muốn làm gì nữa không? Bắt tay ngày hôm nay của chị Hà và Hương Giang đã đá anh Khuê ra khỏi chuồng gà rồi. Nên tập tiếp theo không biết Hương Giang sẽ làm gì, Hồ Hà sẽ làm gì. Sau này tôi với bà sẽ ra sao đây Hà ơi? Chị buồn mới làm Khuê. Không biết ý đồ của huấn luyện viên Hoàng Ngọc Hà như thế nào, nhưng mà bản thân Khuê thì Khuê cảm thấy rằng việc mình còn lại 4 thành viên, Khuê cho rằng đó là một cái lợi thế cho mình trong những tập kế tiếp. Để xem Hương Giang sẽ gánh sóc cuộc tạ này từ đây đến cuối chặng đường như thế nào. Sự kết hợp ăn ý giữa Super Mentor Hồ Ngọc Hà và Thanh Hằng đã mang đến chiến thắng đầy thuyết phục và bảo toàn được số lượng người mẫu của mình. Quyết định loại trừ đầy bất ngờ của Super Mentor Hồ Ngọc Hà tại Judgment Area đã khiến team Super Mentor Hương Giang trở thành team duy nhất vẫn giữ được đầy đủ 6 người mẫu. Super Mentor Lan Khuê lần đầu tiên phải chia tay với 2 người mẫu là Alita và Thùy Trang. Ngoài những người mẫu được đi thẳng vào chung kết, sẽ có một người mẫu được quay trở lại chương trình thông qua sự bình chọn của các khán giả. Truy cập vào website www.thenewmentor.voting.vn, tìm kiếm hình ảnh người mẫu mà bạn yêu thích, sau đó bấm bình chọn. Số điểm bình chọn cho các người mẫu sẽ được tính dựa vào lượt bình chọn trên website. Mỗi lượt bình chọn thông qua website trị giá 5.000 đồng và không giới hạn số lượt bình chọn và số người mẫu bình chọn. Thời gian bình chọn đến ngày 7 tháng 10 năm 2023. Vì các người mẫu có thể chia tay chương trình bất kỳ lúc nào, hãy nhanh tay bình chọn cho người mẫu mà mình yêu thích để giữ họ ở lại với đêm chung kết. Cảm ơn nhà tài trợ công nghệ và phong cách Samsung Galaxy Z Flip 5 nhập hội linh hoạt đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn nhà tài trợ Tresemme tóc vào nếp vượt chuẩn salon đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn thương hiệu trang phục Gian Vito Rossi đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn thương hiệu trang phục Jacqueline đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn các thương hiệu trang phục Đỗ Long, Soyeon, Tuấn Khang, Đại, Từ Quốc Thắng, Nguyễn Vũ Phan, Diệu Quỳnh, Nails, Nail Stick by Phan Mỹ Nguyên đã đồng hành cùng chương trình trong hoạt động ở Grooving Area. Cảm ơn các thương hiệu trang phục Green by Trung Thanh Phong, CEM, DAM, Adam Store, The Tuxedo, Shoes, Trang Boost, Nails, Nail Stick by Phan Mỹ Nguyên đã đồng hành cùng chương trình trong hoạt động ở Comprehensive Area. Cảm ơn nhà tài trợ vận chuyển Audi Việt Nam đã đồng hành cùng chương trình. Cảm ơn DV Agency, đối tác sản xuất đã đồng hành và thực hiện video clip cho thử thách chính cùng chương trình. Với những khác biệt về số lượng người mẫu ở các team, liệu rằng với những thử thách cam go tiếp theo sẽ có thêm những bất ngờ nào xảy ra và người mẫu nào sẽ bứt phá để tiến gần hơn với danh hiệu The New Mentor? Đón xem The New Mentor người mẫu toàn năng 2023 phát sóng vào thứ Sáu hàng tuần lúc 20 giờ trên kênh YouTube Hương Giang Entertainment và 20 giờ 30 trên kênh On Sport Cộng thuộc VTV Cup.